Ta chỉ hỏi một lần. Đường Vũ San ở đâu? Tiểu thư, ngoài cửa có một tên ăn mày, tiểu thư có muốn đuổi hắn đi không? Chào nàng. Nàng chính là Đường Vũ San phải không? Ta tên là Diệp Hiền, là người ông nội phái tới bảo vệ nàng. Ngươi làm gì vậy? Ta không có đụng vào nàng ấy mà. Ngươi là ai? Sao dám xông vào đường ra? Cút ra ngoài. Diệp Hiền, lần này ta sẽ không để ngươi rời xa nữa. Đường tiểu thư, chúng ta hình như là lần đầu gặp mặt, nhưng nếu nàng cứ như vậy, ta sẽ không khách khí đâu. Bỏ bàn tay bẩn thỉu của ngươi ra. Tiểu thư, đây là làm gì vậy? Thôi được rồi, ngươi ra ngoài trước đi, nghe thấy chưa? Tiểu thư bảo ngươi cút ra ngoài. Ta bảo ngươi ra ngoài. Nếu ông trời cho ta sống lại một đời, ta muốn cùng ngươi bắt bọn chúng trả giá. Ngươi biết nói tiếng bụng sao? Không phải, ta tên là Diệp Hiền, là vệ sĩ ông nội phái tới bảo vệ nàng. Kiếp trước sao ta không phát hiện ra? Diệp Hiền lúc nghiêm túc lại, đẹp trai như vậy chứ. Không phải nói tiếng bụng, đây là thuật đọc tâm. Đường tiểu thư, chúng ta đây là lần đầu gặp mặt, vậy mà cô lại ám chỉ tôi lần thứ hai. Điều này không ổn lắm. Tôi không có. Anh đừng nói bậy. Trông thì lạnh lùng vậy mà. Hóa ra lại bạo dạn như vậy. Đường tổng, cô. Chuyện gì vậy? Tuy tôi không phản đối việc ở bên Diệp Hiền, nhưng mà nhanh quá rồi đấy. Đường tổng, tối qua cô đi đâu vậy? Sao? Có chuyện gì sao? Tôi đương nhiên là lo lắng cho cô rồi. Chị em tốt của tôi lo lắng cho tôi. Cô và Tần Thiên cho dù có toi đời thì tôi cũng không sao. Nhìn này, đây là tiệc tối thương mại vào 3 ngày nữa. Danh sách tôi đã sắp xếp xong rồi. Tôi là vệ sĩ riêng của Đường tổng. Một tên vệ sĩ nhỏ bé, vậy mà dám ở trong một quyết định thương mại quan trọng như vậy. Nói nhăng nói cuội. Anh cũng xứng sao? Thôi được rồi, có nên đầu tư cái này hay không? Tôi cần phải suy nghĩ thêm. Không phải. Chị em, cô còn gì phải cân nhắc nữa. Chỉ cần số tiền này vừa vào tài khoản, Đường thị chúng ta sẽ bay lên trời. Chu đại. Chu đại, hiểu cho rõ. Tập đoàn Đường thị họ Đường, không phải họ Chu. Tôi đưa ra quyết định gì cần phải giải thích với cô sao? Mời. Chị em, tôi khuyên cô vẫn nên cân nhắc kỹ lưỡng. Đừng để những kẻ ách ngồi đáy giếng, rác rưởi vô dụng, làm lỡ mất việc chính. Tôi còn trị không được cô nữa sao? Diệp Hiền. Diệp Hiền, anh có phải là có dị năng không vậy? Dị năng? Nghĩ gì thế? Vậy tại sao tôi lại cảm thấy anh luôn có thể nhìn thấu suy nghĩ trong lòng tôi, giống như con giun trong bụng tôi vậy. Tôi vừa mới nghi ngờ Chu đại có phải đang lừa tiền tôi không? Sau đó anh liền nổi giận. Đường tổng, thật ra tôi biết thuật xem tướng. Con mụ đó nhìn là biết không giống người tốt rồi. Nói bậy bạ. Nhưng mà thấy vừa nãy anh biểu hiện tốt, tôi đồng ý để anh làm hộ vệ của tôi. 1 tháng 100.000. Làm hộ vệ thân cận của ta 24 giờ. Ta sẽ cố gắng. Ngươi đi đâu? Đi thay bộ đồ. Không thể để ngươi mất mặt được.
Toàn Cơ, thủ lĩnh thần tướng Chiến Tôn Điện. Không phụ sứ mệnh, san bằng oa quốc. Toàn Cơ, thủ lĩnh thần tướng Chiến Tôn Điện. Mang theo thẻ đen tối thượng, bái kiến điện chủ. Bái kiến điện chủ. Đứng dậy đi. Vất vả rồi, sau này đừng khoe khoang đến mức như vậy. Phải nhớ kỹ, che giấu thân phận của ta. Dạ. Thuộc hạ chỉ là không hiểu. Ngài thân là chí tôn giả của Chiến Thần Điện, cái thế vô song, là người trên 5 vạn người dưới một người, sao lại ở đường ra nhỏ bé này làm một hộ vệ chứ? Ta cần phải giải thích gì với ngươi sao? Thuộc hạ biết lỗi. Đứng dậy đi. Ta cần ngươi đi giúp ta làm một việc, giúp ta điều tra công ty Đường Ra, tất cả tư liệu kinh doanh hiện tại. Ngoài ra, tập trung điều tra một người tên là Chu Đại. Cảm giác gần gũi này thật khiến ta an tâm. Chỉ có Diệp Hiên mới cho ta được. Bà chủ, chúng ta có phải hơi quá thân mật rồi không? Tôi là vệ sĩ của cô mà. Diệp Hiên, tao là bà chủ của ngươi. Ta bảo ngươi làm gì thì ngươi làm cái đó. Bớt nói nhảm. Được rồi. Đường tổng, tiệc đầu tư, tiệc rượu hôm nay, ta biết ngươi nhất định sẽ không vắng mặt. Sao ngươi lại ra được khỏi trại giam vậy? Chuyện này không cần ngươi phải bận tâm. Ngươi đã đến bữa tiệc này rồi, chắc chắn là không thể từ bỏ khoản đầu tư 100 tỷ này rồi. Nhưng mà ngươi phải hiểu rõ, khoản đầu tư 100 tỷ này về bản chất là quà mừng tân hôn của tổng đốc dành cho ngươi và Tần thiếu. Bây giờ ngươi lại gần gũi với một thằng hạ đẳng rác rưởi, kẻ không ra gì, thân mật như vậy. Nếu tổng đốc đại nhân biết được thì hậu quả khó mà lường được. Ngươi không sợ bị tổng đốc nhìn thấy rồi bị bắt lại sao? Thủ đoạn ngươi ra ngoài không sạch sẽ gì đâu. Ngươi im miệng. Ngươi chỉ là một tên vệ sĩ hèn hạ. Ta đang nói chuyện với bà chủ của ngươi, đâu đến lượt ngươi xen vào. Người của ta cũng là thứ ngươi có thể nói sao? Vũ San, mấy ngày không gặp, nóng tính thế. Đừng có kêu thân mật như vậy, tôi thấy kinh tởm. Vũ San, tôi không hiểu tại sao mới một tuần trước chúng ta vẫn còn rất ân ái, mà giờ cô lại đối xử lạnh nhạt với tôi như vậy. Phải, Đường tổng, dù có nói gì đi nữa thì cô cũng là người đã đính hôn với Tần thiếu rồi. Vậy mà giờ lại ve vãn với một tên bảo vệ hèn mọn, có phải là quá mất mặt không? Xét về gia thế, Tần thiếu là người thừa kế của tập đoàn Tần thị, tài sản chục tỷ. Xét về nhân phẩm, Tần thiếu lại càng là nhà từ thiện nổi tiếng. Đường tiểu thư trước khi đính hôn mà đã công khai ngoại tình như vậy, e là không ổn đâu. Tôi ngoại tình? Nói nặng lời rồi. Cái này, Vũ San, bất kể em làm gì, tôi cũng sẽ tha thứ cho em, bởi vì trong lòng tôi chỉ có em. Vũ San, em và tôi mới là một cặp trời sinh. Anh yêu em. Lấy anh ta đi. Lấy anh ta đi. Lấy anh ta đi. Kiếp trước tôi bị mấy lời đường mật này lừa gạt rồi. Cái bộ mặt giả tạo này thật kinh tởm. Dám đánh tôi? Đây là ân oán giữa tôi và Tần thị. Các người ở đây cố ý gây chuyện là có ý gì? Không, bây giờ đâu chỉ còn là ân oán giữa cô và Tần gia nữa. Chu tiểu thư nói đúng. Những người tham gia buổi tiệc rượu hôm nay đều là những người có thân phận hiển hách, đáng lẽ phải nâng ly chúc mừng, cùng nhau vui vẻ. Nhưng không biết từ lúc nào lại có một tên bảo vệ rác rưởi lẻn vào. Tôi có thể hiểu là thân phận của chúng tôi cũng giống như tên bảo vệ rác rưởi của cô, có phải không? Hay là nói cô cố ý dẫn hắn ta vào đây để thể hiện uy phong của Đường gia? Đường tiểu thư không thể phủ nhận, 2 năm nay Đường gia khí thế đang thịnh, áp đảo bất kỳ thế gia nào ở đây. Nhưng đây cũng không phải là vốn liếng để cô kiêu ngạo. Một người chúng tôi không bằng Đường gia, 2 người cũng không được. Nhưng nếu tất cả các thế gia ở Vân Thành chúng tôi hợp lại với nhau thì Đường gia các người cũng chỉ là loài kiến hôi thôi. Trăm họ thế gia chỉ là hư danh.
Một lũ kiến hôi thôi. Dăm ba câu liền để các ngươi làm đao phủ. Khôi hài, vô lễ. Ngươi tên gì? Diệp Hiền phải không? Thằng nhãi này gan to thật. Đường Vũ San, ta lại cho ngươi một cơ hội, để thằng nhãi này lập tức quỳ xuống cho tất cả chúng ta, khấu đầu nhận lỗi. Nếu như vậy, ta sẽ coi như chưa có chuyện gì xảy ra cả. Nếu không, ngươi nằm mơ, ngươi uy hiếp ta. Ngươi coi Đường gia ta là cái gì? Ai muốn nắn bóp thì nắn bóp, dễ bắt nạt vậy sao? Mồm mép nhanh nhẩu. Nếu Đường gia ngoan cố, vậy thì đừng trách chúng ta tâm thiện tay độc. Đúng vậy, hôm nay Đường gia các ngươi nếu không cho chúng ta một lời giải thích, chúng ta sẽ cho Đường gia các ngươi bị trừ khử từ bây giờ. Nói nặng lời rồi. Tất cả những chuyện này đều là vì Đường Vũ San và tên vệ sĩ này tự ý làm bậy mà thôi. Vũ San, chỉ cần nàng đồng ý gả cho ta, mọi người chắc chắn sẽ nể mặt ta, sẽ không giận chó đánh mèo lên. Đường gia các ngươi muốn cưới ta, kiếp sau đi. Chư vị, từ hôm nay trở đi, ta Đường Vũ San và Tần Thiên hôn ước hủy bỏ. Đường thị và tập đoàn Tần thị như nước và lửa, ân đoạn nghĩa tuyệt. Đường Vũ San, lão tử có thể cưới ngươi là phúc phận 8 đời ngươi tu luyện mà có. Bữa tiệc này, ngươi rõ hơn ai hết, rốt cuộc là vì cái gì? Chuyện hôn sự của chúng ta là do Tổng đốc đại nhân chính tay định đoạt. Thằng nhãi Diệp Hiền này chọc giận mọi người, bây giờ ngươi lại trước mặt mọi người hủy bỏ hôn ước mà Tổng đốc đại nhân định ra cho chúng ta. Đường gia các ngươi bây giờ chỉ có con đường xuống mồ. Đường tổng, tôi khuyên ngài vẫn nên cân nhắc cho kỹ, hay cho một chiêu mượn oai hùng, mượn thế lực của người khác ép ta gả cho hắn. Vũ San, nàng yên tâm, có ta ở đây, không ai có thể ép nàng gả cho hắn. Lũ Vân Thành thế gia các ngươi, trong mắt ta bất quá chỉ là lũ kiến. Ta lật tay là diệt. Ta không nhắm vào ai cả. Ta muốn nói tất cả những người ở đây đều là rác rưởi. Hôm nay ta đứng đây, xem thử ai dám động vào Đường gia. Người khẩu khí thật lớn. Ta chỉ nói sự thật thôi. Đường tiểu thư, đây chính là thái độ của Đường gia. Các ngươi sao? Bất kỳ ai ở Vân Thành đều không có tư cách ép buộc Đường gia làm gì. Ngươi, Tần thiếu, chuyện hôm nay ngươi nói nên làm thế nào? Lũ Đường gia các người rất bướng bỉnh, nói khoác không biết ngượng. Cô ta không chỉ không coi Vân Thành chúng ta mấy cái hào môn này ra cái gì, mà còn không coi Tổng đốc đại nhân ra gì. Nếu Tổng đốc đại nhân biết chuyện, nhất định sẽ nổi trận lôi đình. Theo tôi thấy, không bằng chúng ta liên thủ, hôm nay liền bắt Đường Vũ San và tên rác rưởi vô dụng này lại. Như vậy cũng coi như không phụ lòng mọi người, cũng coi như không phụ lòng Tổng đốc đại nhân. Tổng đốc đại nhân đến. Các ngươi đang làm gì? Lôi Thiên Thừa, Tổng đốc Vân Thành. Đường Vũ San, lần này ngươi chắc chắn phải toi đời. Sao hả? Kiến có lớn đến đâu, còn muốn ăn thịt người sao? Ngươi cứ mạnh miệng đi. Tổng đốc đại nhân chính là người nắm quyền thực sự đằng sau Vân Thành. Sát phạt quyết đoán, nói một là một. Ngoại trừ vị đại nhân thần bí của Chiến Tôn điện gia, Lôi tổng đốc chính là trời của Vân Thành. Cho dù nhà họ Đường các ngươi có nền tảng thâm hậu đến đâu, trước mặt Tổng đốc đại nhân cũng chỉ như lật bàn tay. Tổng đốc đại nhân, cô ta Đường Vũ San trước tiên là dẫn người khiêu khích Vân Thành trăm tộc thế gia, lại trước mặt mọi người hủy bỏ hôn ước mà năm xưa ngài đã định. Đây rõ ràng là không coi ngài ra cái gì cả. Vũ San chất nữ, thật sự có chuyện này sao? Tổng đốc đại nhân, tất cả chúng tôi đều tận mắt chứng kiến. Nhà họ Đường bây giờ thật sự muốn tạo phản rồi. Vũ San chất nữ, năm đó ngươi bằng mọi cách muốn gả cho Tần Thiên, lão phu đã đồng ý, còn đầu tư 100 tỷ tổ chức tiệc rượu mừng cho hai người. Vậy mà bây giờ
Ngươi muốn hủy hôn sao? Tổng đốc đại nhân, tôi cho rằng là nhà họ Đường tự cho mình đã có đủ năng lực muốn thay thế ngài. Tổng đốc đại nhân, tôi thấy Chu tiểu thư nói rất có lý. Đường Vũ San, ta thật sự quá thất vọng về ngươi. Năm đó khi cha ngươi mất mạng, bản đốc đã rất chiếu cố ngươi. Bản đốc cứ tưởng ngươi sẽ biết ơn, không ngờ ngươi lại vong ân bội nghĩa như vậy. Sao hả? Ngươi thật sự cho rằng nhà họ Đường các ngươi có thể chống lại bản đốc sao? Tổng đốc đại nhân, khi cha tôi còn sống luôn hợp tác với ngài. Tôi Đường Vũ San là hạng người như thế nào, ngài nên rất rõ ràng. Hôm nay chỉ bằng 2 câu nói của con tiện nhân này, ngài liền muốn dễ dàng phủ nhận bao nhiêu năm nỗ lực của ta sao? Nhưng sự thật bày ra trước mắt là các người nhà họ Đường làm việc không coi ai ra gì, tự cao tự đại, hành sự cuồng vọng. Ta mà không cho ngươi chút bài học, ngươi liền leo lên đầu lên cổ bổn đốc rồi. Người đâu? Tống cổ Đường Vũ San ra ngoài cho ta. Từ nay về sau, trục xuất khỏi hàng ngũ thế gia bách tộc, đánh xuống làm thường dân. 100 tỷ đầu tư đó liền tặng cho Tần thiếu, cứ coi như là bồi thường hủy hôn đi. Tạ tổng đốc đại nhân. Lão già, người thật sự là lợi che mờ mắt, đen trắng bất phân sao? 100 tỷ này bồi thường cho nhà họ Tần, ngươi lú lẫn rồi sao? Thằng nhóc nhà ngươi nói gì đó, sao ngươi không hỏi Vũ San tại sao muốn cùng tên rác rưởi này hủy hôn chứ? Tổng đốc đại nhân, đây không phải ta làm, ta không làm. Bức ảnh này là ảnh ghép, sao không gỡ xuống được? Nhầm rồi. Tắt cái này như thế nào vậy? Diệp Hiên, đừng giỡn nữa, tắt đi. Vâng bà chủ. Tần Thiên, ngươi lại làm ra chuyện bị ổi như vậy. Khó trách Vũ San hủy hôn với ngươi. Hôm nay ta sẽ thay nhà họ Tần thanh lý môn hộ, dạy dỗ tên rác rưởi này. Tổng đốc đại nhân, ta biết sai rồi, ta về sau không dám nữa. Tổng đốc đại nhân, mau cho người vào đi. Được. Lũ tiểu bối các ngươi từng người một lại dám dẫm lên mặt bổn đốc, tha cho ngươi thì mặt mũi Lôi Thiên Thừa ta để đâu? Tên danh này chuẩn bị cũng khá đầy đủ. Không chuẩn bị đầy đủ thì sao làm vệ sĩ của ngươi được? Người đâu? Đánh gãy 2 chân của Tần Thiên và Chu Đại, vứt ra ngoài. Cha tôi ơi! Thanh Thiên đại lão gia ơi! Ngài phải làm chủ cho chúng tôi. Tập đoàn Đường thị bọn họ ép mua ép bán, bọn họ thuê một đám du côn đánh cha tôi mất mạng. Ngươi đừng ngậm máu phun người. Tập đoàn Đường thị chúng ta tuyệt đối không thể làm ra loại chuyện này. Ngài xem, cô ta còn muốn trả thù tôi. Ngươi cứ nói toạc ra, có ta ở đây bọn họ không dám làm gì ngươi đâu. Bọn họ thừa dịp nửa đêm cưỡng chế phá rỡ nhà tôi, vợ tôi, còn đứa con gái vừa tròn tháng của tôi đều mất thảm trong đó. Đường Vũ San, ngươi thật to gan. Đường ra các ngươi là công ty hay là xã hội đen? Được đấy. Thời cơ vừa đúng lúc, muộn thêm chút nữa thì cả hai chúng ta đều bỏ mạng ở đây rồi. Tổng đốc đại nhân, Đường ra chúng tôi kinh doanh nhiều năm, tuyệt đối không thể làm ra loại chuyện đê tiện như vậy. Nhất định là có kẻ vu khống hãm hại, gài bẫy Đường ra chúng tôi. Ý ngươi là ta đang lừa ngươi sao? Cha ta hiện đang nằm trong quan tài kìa, hay là ta mở ra cho ngươi xem? Mở? Đương nhiên là phải mở rồi. Ngươi không mở, ta sẽ giúp ngươi mở. Không được động vào quan tài của cha ta. Không đúng, chính là hắn đã đánh cha ta mất mạng. Được lắm, vậy ta sẽ tự mình mở cái quan tài này, hỏi cha ngươi xem có phải ta ra tay hay không. Dừng tay. Ai cho phép ngươi vô lễ như vậy? Đồ ngu xuẩn, bên trong căn bản chẳng có ai cả. Tổng đốc đại nhân, Đường ra tội ác tày trời, tội không thể tha thứ. Ở đây còn chưa đến lượt ngươi ngậm máu phun người. Chuyện ngươi ve vãn
chúng ta vẫn chưa tính sổ xong đâu. Ta và Tần thiếu gia cùng lắm chỉ là tư đức có khuyết điểm. Chúng ta chưa từng làm hại bất kỳ bá tánh nào. Còn ngươi Đường Vũ San, phá nhà người ta, cướp của hại người, tội ác chồng chất. Đúng vậy tổng đốc đại nhân, ngài cai quản Vân Thành bao nhiêu năm nay, ai ai cũng ca tụng đường không nhặt của rơi, đêm không cần đóng cửa. Thế mà giờ đây Vân Thành này lại xuất hiện một kẻ ức hiếp dân lành, coi thường pháp luật. Điều này khiến bách tính Vân Thành nhìn chúng ta thế nào? Nhìn ngài tổng đốc đại nhân ra sao? Đúng, tổng đốc đại nhân nhất định phải nghiêm trị Đường gia, cho bá tánh một lời giải thích. Đường gia không trừ, Vân Thành khó giữ. Tần gia chúng tôi khẩn cầu tổng đốc đại nhân ra tay tiêu diệt Đường gia, lấy đó làm gương. Ta Lý Phi Hổ Lý gia khẩn cầu tổng đốc đại nhân ra tay tiêu diệt Đường gia, lấy đó làm gương. Triệu Hào Cường, Triệu gia Nam Hồ, ta Tôn Thiên Nhạc, Tôn gia Bắc Thành, ta Đồng Hạo Nam, Đồng gia Tây Thành, thỉnh cầu tổng đốc đại nhân ra tay tiêu diệt Đường gia, lấy đó làm gương. Ngươi thật là bịa đặt trắng trợn, đạo đức giả. Nếu không phải ta sớm có chuẩn bị, e rằng đều sẽ bị các ngươi gài bẫy rồi. Vào đi. Thủ lĩnh thần tướng Chiến Tôn Điện Toàn Cơ, bái kiến tôn thượng. Bái kiến tôn thượng. Diệp Hiền, ngươi làm cách nào thuyết phục Đường Vũ San? Mời một diễn viên đến phối hợp các người diễn trò. Đường tổng dùng thủ đoạn hèn hạ như vậy thật là mất mặt. Chiến Tôn đại nhân, đó là người đứng dưới một người trên vạn vạn người, ngay cả quốc chủ đại nhân cũng phải nể mặt 3 phần. Các ngươi chỉ là thứ dân đen, tìm một đám quần chúng muốn mạo danh Chiến Tôn đại nhân. Người thật là si tâm vọng tưởng, côn trùng thấp kém, sao biết chân long. Nếu người thật sự là Chiến Tôn đại nhân của Chiến Thần Điện, sao lại cam chịu ở một Đường gia nhỏ bé làm vệ sĩ cho? Đường Vũ San, người thật sự là biết cách làm dạng danh mình, một lũ phế vật. Tôn thượng làm việc cần gì phải giải thích với các ngươi? Ta thấy là không dám giải thích. Chiến Tôn đại nhân trấn giữ biên cương, một kiếm lui địch 3000 dặm, đó là thần hộ mệnh của đại hạ chúng ta, là người mà nhân dân đại hạ chúng ta kính ngưỡng. Còn các ngươi mạo danh Chiến Tôn đại nhân, đó chính là đứng về phía đối lập với con dân đại hạ ta. Tổng đốc đại nhân, nếu hôm nay không lấy mạng tên tiểu tử này, Chiến Tôn đại nhân nổi giận sẽ máu chảy thành sông. Cho dù quốc chủ có đến cũng phải gật đầu phối hợp. Đến lúc đó Vân Thành chúng ta sẽ vạn kiếp bất phục. Tổng đốc đại nhân, ngài còn chờ gì nữa? Không lấy mạng hắn, đợi Chiến Tôn điện biết được chuyện như vậy, chúng ta sẽ thật sự tiêu đời. Đường Vũ San, ngươi và bảo tiêu của ngươi phạm tội tay trời, chắc chắn phải mất mạng. Dù thân có đến cũng không cứu được các ngươi. Dưới Cửu Tuyền, hãy chuyển lời tới cha mẹ ngươi, ta cũng là bất đắc dĩ mới làm vậy. Ban bố chiếu chỉ tru sát Đường gia, tức khắc bị loại bỏ. Vân Thành tổng đốc hay lắm, không phân biệt trắng đen, không hiểu chuyện. Thần thật sự đang ở đây, vậy mà có mắt như mù. Còn ban bố chiếu chỉ tru sát, cái nên tru sát là các ngươi. Toàn Cơ đâu? Thuộc hạ có mặt, đầu sắp rơi rồi, vẫn còn cứng miệng, lấy mạng hắn cho ta. Mở to mắt của các ngươi ra, nhìn cho rõ ràng. Chiến Tôn lạnh đây. Gặp thiệt quỳ xuống. Quả nhiên là Chiến Tôn lạnh. Diệp Hiền lại là Chiến Tôn. Kiếp trước ta rốt cuộc đã làm gì vậy? Sao cái gì cũng không biết? Ai biết trong đầu ngươi đang nghĩ cái gì? Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Lười nói nhảm với ngươi. Hôm nay ta sẽ tự tay mở cỗ quan tài này, xem bên trong quan tài này rốt cuộc có oan khuất gì không. Diệp Hiền, nếu không có, hôm nay nhà họ Tần các ngươi chắc chắn diệt tộc. Ngươi dám
Đừng tưởng ngươi cầm một miếng chiến tôn lạnh giả là có thể muốn làm gì thì làm. Người đã khuất là hết. Mở quan nhiệm thi, đó là tội bất kính với cả thiên hạ. Trống không. Quả nhiên là trống không. Lôi Thiên Thừa, ngươi mù mắt mù lòng, không phân biệt phải trái đã muốn ra tay. Nếu không phải bản tôn tự mình mở quan nhiệm thi thì tên rác rưởi nhà ngươi mới chịu nhận rõ hiện thực sao? Quỳ xuống cho ta. Xin tôn thượng đại nhân thứ tội. Xin chiến tôn đại nhân thứ tội. Tôn thượng. Lôi Mỗ ngu si đần độn, nhẹ dạ cả tin. Xin tôn thượng chỉ đường sáng. Rốt cuộc là ai hãm hại? Lôi Mỗ sẽ lập công chuộc tội. Là ai hết lần này đến lần khác xúi dục ly gián nhằm vào nhà họ Đường? Lại là ai cản ta mở quan tài, đặt điều nói xấu? Tần Thiên, Chu Đại, không ngờ các ngươi cũng có ngày hôm nay. Nỗi đau kiếp trước các ngươi gây ra cho ta, hôm nay ta sẽ trả lại cho các ngươi gấp ngàn vạn lần. Lôi Thiên Thừa, nên làm thế nào? Ngươi nên biết. Xin tôn thượng yên tâm. Hai nhà Tần Chu tịch thu diệt tộc, mất chưa hết tội. Ta nhất định sẽ lăng trì hai người này, trừng trị nghiêm khắc. Tổng đốc đại nhân, Diệp đại ca, tôi sai rồi, tôi không dám nữa. Tôi cầu xin anh tha cho tôi. Vũ San, xem như tình nghĩa chị em tốt bao năm qua của chúng ta, cô tha cho chúng tôi đi. Trời gây họa còn có thể tránh, tự gây họa không thể sống. Đây là do các người tự chuốc lấy. Cút đi. Bà chủ, cảnh tượng tiếp theo hơi máu me, không thích hợp cho mỹ nữ như cô xem. Chúng ta đi thôi. Người đâu? Lăng trì hai tên này, treo xác ở cổng thành để răn đe. Tổng đốc đại nhân, tôi cầu xin ngài, tôi sai rồi. Tổng đốc đại nhân, ngài không thể lấy mạng tôi. Anh họ tôi, anh ấy cũng là người của Chiến Tôn Điện. Ngài hãy nể mặt anh họ tôi một chút, anh ấy nhất định sẽ cảm ơn ngài. Tôi cầu xin ngài. Anh họ cô là ai? Tôi không biết, nhưng trong Chiến Tôn Điện có ai lớn hơn tôn thượng? Tại sao ta phải nể mặt hắn? Ra tay. Tổng đốc đại nhân, xin ngài tha cho chúng tôi, tất cả dừng tay cho ta. Thất thập nhị đường chủ của Chiến Tôn Điện, Chu Thiên Tứ đang ở đây. Kẻ nào dám động đến muội muội ta? Chu Thiên Tứ, đường chủ Chiến Tôn Điện. Biểu ca, biểu ca cứu tôi với. Biểu ca, xin hãy cứu tôi. Ngươi là ai? Là ta đây, hắn là Tần gia đại thiếu, cũng là nam nhân của ta. Hiểu lầm rồi. Lôi Thiên Thừa, ngươi thật to gan. Ta Chu Thiên Tứ vừa mới được thăng lên chức thất thập nhị đường chủ, ngay cả nghi thức thụ phong còn chưa kịp làm đã nhận được tin nói rằng ở cái Vân Thành nhỏ bé này có kẻ muốn lấy mạng muội muội ta. Đừng nói là muội muội ngươi, cho dù ngươi là đường chủ, ta cũng chẳng coi vào đâu. Lấy mạng muội muội ngươi là vì nữ nhân này, buông lời bịa đặt, gây chuyện thị phi, chọc giận Chiến Tôn đại nhân. Tôn thượng hạ lệnh, thiên hạ ai dám không tuân theo? Chẳng lẽ ngươi nghĩ một đường chủ nhỏ bé như ngươi dám kháng lệnh tôn thượng? Ta nói ngươi vị tổng đốc này, hôm nay coi như đến hồi kết rồi. Chỉ vài ba câu nói đã bị hắn lừa cho xoay mòng mòng, thật là đồ rác rưởi. Ngươi có ý gì? Nay biên cương chiến sự liên miên, địch ngoại bang nhiều lần thăm dò ranh giới của ta để tránh binh đao tái khởi. Ba đại chiến tướng của Chiến Tôn Điện đã đến biên cương bảo vệ bờ cõi. Ngươi nói cho ta biết, vào thời khắc nguy cấp này, Chiến Tôn đại nhân chẳng lẽ lại bỏ mặc biên cương đến cái Vân Thành nhỏ bé này, đến cái buổi tiệc rượu rác rưởi này sao? Thì ra đây là dạ sao? Thôi được, không biết thì không có tội. Hãy thể hiện thành ý của các ngươi đi. Xin lỗi muội muội ta, ta sẽ không so đo với các ngươi. Nếu không, tất cả mọi người ở đây xử không tha. Đường chủ đại nhân,
Lý gia chúng tôi nguyện ý dâng lên chục tỷ, mong đường chủ đại nhân tha thứ. Lôi mỗ ta nguyện ý dâng lên 100 tỷ, mong đường chủ thứ lỗi, coi như các người biết điều. Biểu ca, tiện nhân vừa rồi và tên kia đã ức hiếp ta như vậy, huynh phải báo thù cho muội. Biểu ca, huynh phải giúp chúng ta. Yên tâm đi, đã đến đây rồi, nhất định phải cho tên giả mạo chiến tôn kia tàn sát vạn đoạn, không thể dung thứ. Toàn cơ, lần này làm tốt lắm. Đại thù đã báo, tâm trạng này thật sự tốt không thể tả. Thân hình này của tôi, khuôn mặt này thật sự tốt không thể tả. Diệp Hiên nhất định sẽ bị mê hoặc. Đường Vũ San sao ngươi ngu ngốc như vậy? Diệp Hiên lợi hại như vậy, kiếp trước ngươi lại chỉ tin lời ma quỷ của Tần Thiên. Lần này tuyệt đối không thể bỏ qua Diệp Hiên, phải nắm chặt hắn trong lòng bàn tay, đừng để hắn chạy thoát. Đồ lưu manh, ngươi làm gì vậy? Thả ta ra. Đồ lưu manh, ngươi té ngã thì làm sao? Ta chính là vệ sĩ thân cận 24 giờ của ngươi đó. Bà chủ, ta có một vấn đề muốn hỏi ngươi. Hỏi thì hỏi đi. Ngươi có thể trước tiên bỏ chân ta xuống không? Ngươi rốt cuộc là ai? Ta chính là Đường Vũ San. Còn có thể là ai? Ngươi đương nhiên là Đường Vũ San. Nhưng ngươi là Đường Vũ San nào? Hắn làm sao lại đột nhiên hỏi vấn đề này? Chẳng lẽ chuyện ta trọng sinh đã bị phát hiện? Trước khi ông nội ngươi để ta đến, đã đặc biệt dặn dò ta, nói cháu gái ông ta ngang bướng tùy hứng, tính tình tiểu thư, nếu không có ai bảo vệ nàng, sớm muộn gì cũng sẽ bị người trong xã hội này ăn sạch sẽ. Nhưng những gì ngươi làm và những gì ông nội ngươi nói hoàn toàn không liên quan. Đừng hỏi nữa. Ta trọng sinh rồi, chuyện này nói ra ai tin? Chẳng phải bị coi là thần kinh sao? Sao vậy Đường tiểu thư? Nói đi. Diệp Hiên, ta thích ngươi, làm bạn trai ta đi. Hay là ngươi nghe điện thoại trước đi, lỡ là chuyện gấp. Ta mặc kệ ngươi là ai, ngươi tốt nhất là có việc. Diệp Hiền cháu trai, là ta đây, ông nội Vũ San. Điện thoại của cháu gái ta sao không gọi được? Đường lão gia, cháu gái ông hiện đang tắm rửa. Cái gì cơ? 2 ngày nữa Đường gia có buổi họp mặt nhỏ, khi đó ngươi nhớ dẫn Vũ San cùng đến nhé. Được. Hỏng rồi, sinh nhật 80 tuổi của ông nội, sao ta lại quên mất? Chuyện này ông nội, ông nhất định phải tự tay mở ra. Đường Vân Thiên, gia chủ Đường gia. Ông nội, ông nội, ông nội, đừng làm con sợ. Ông nội, không được, ta nhất định phải ngăn ông nội mở món quà đó. Quà gì? Con bé này từ khi trọng sinh trở về, lần nào nói cũng trúng. Chẳng lẽ bữa tiệc lần này còn có âm mưu gì sao? Cách thời điểm ta mất mạng ở kiếp trước còn 3 ngày. Nếu thật sự là bọn chúng, 你最后是
Vậy nghĩa là 3 ngày nữa ta vẫn sẽ mất mạng. Diệp Hiên cũng sẽ bị tập kích mà mất mạng. Chẳng lẽ đây chính là sự điều chỉnh dòng thời gian sao? Ai? Ông nội cô nói đèn hỏng, gọi tôi đến sửa. Anh thấy phòng tôi sáng trưng thế này, có giống đèn hỏng không? Không. Ông già, ông chơi tôi đấy sao? Thôi được rồi, đã đến đây rồi thì đừng đi nữa. Hay là tối nay cứ trao thân cho Diệp Hiền đi. Như vậy, cho dù ta có rời xa chàng, ta cũng không có hối tiếc nào. Rời xa? Sao nàng lại muốn rời xa ta? Chàng quả nhiên nghe được ta đang nghĩ gì. Ta không có. Vừa rồi nàng quá chủ động, ta hơi sợ. Nàng nghỉ sớm đi, ta đi trước, ngủ ngon. Quay lại. Cái giường này không cho chàng ngủ nữa, hay là sao vậy? Anh vẫn chưa ngủ sao? Hơi mất ngủ. Vậy thì đừng ngủ nữa. Lại đây, mau ngồi xuống. Ông vào tối hôm qua không được quang minh chính đại lắm. Tối qua sao? Là khóa bị hỏng. Ngồi đi. Sáng nay vừa mới hưởng sáng, ta đã sửa khóa rồi. Đây là trà đại bổ bí truyền, pha riêng cho con. Nếm thử xem. Uống nhiều vào. Nhanh chóng cùng với Vũ San sinh đứa cháu trai bụ bấm, hoàn thành giấc mộng của lão phu ta. Từ từ, uống từ từ thôi. Không phải. Ông nội, con với Vũ San còn chưa cưới đâu. Cho con đến đây chính là để nói chuyện này. Chuyện hôn lễ này cũng nên đưa vào lịch trình rồi chứ. Thằng nhóc này chẳng lẽ là loại cởi quần xong rồi thì không nhận trách nhiệm cha nam sao? Sao có thể chứ? Đúng rồi, Vũ San đâu? Con tỉnh dậy không thấy nàng đâu cả. Đường ra ta gặp đại nạn này. Bên phía công ty nội bộ bất ổn, để Vũ San đi xử lý một chút, lát nữa sẽ quay lại. Chuyện hôn lễ bàn bạc với tôi là được rồi. Được rồi, vậy sính lễ ông muốn bao nhiêu? Đưa ra giá, tôi trả được. Cậu nói gì vậy? Tôi gả cháu gái, chứ đâu phải bán cháu gái. Nói gì sính lễ chứ? Vậy thế này đi, nhà họ Đường chúng tôi sẽ đưa ra 5 tỷ của hồi môn. Mọi việc trong hôn lễ đều do lão già này đích thân lo liệu. Còn cậu, bất kể chuyện gì không cần phải lo nữa. Đừng. Quy củ chính là quy củ, phải làm thì phải làm. Làm như tôi ở rể vậy. Tôi không phải lo lắng cho cậu sao? Công vụ bận rộn, thân phận đặc biệt, chia sẻ gánh nặng cho cậu mà. Đương nhiên rồi, cậu sau khi kết hôn với San San, nhớ chăm sóc nhiều hơn cho nhà họ Đường chúng tôi. Tôi từ nhỏ không cha không mẹ, là một đứa trẻ mồ côi. Là ông và Vũ San đã cho tôi cảm giác gia đình. Nếu ai dám bắt nạt nhà họ Đường các ông, tôi Diệp Hiền là người đầu tiên không đồng ý. Tốt. Như vậy rất tốt.
Vậy hôn lễ, cứ quyết định như vậy đi. Chờ đã. Tôi vẫn chưa đồng ý đâu. Không vượt qua 3 thử thách trước hôn nhân này, Diệp Hiên sẽ không có tư cách kết hôn với tôi. Vũ San, con không bị sốt đấy chứ? Chiến Tôn cũng không có tư cách này sao? Vậy con nói xem, trên đời này ai có tư cách này? Con nói nhảm gì vậy? Diệp Hiên, võ công của cậu vô song thiên hạ, chiến công lại càng được vạn người kính ngưỡng. Điều này quả thực không cần bàn cãi. Nhưng cậu dù có đại nghĩa, khó tránh khỏi việc đối với tình yêu nam nữ có chút sơ suất. Cho nên, ông ơi, thử thách này tôi nhất định phải thực hiện. Vũ San, em có phải muốn chơi trò chơi nhỏ trước hôn nhân không? Diệp Hiên, cậu nghiêm túc chút đi, tôi không có đùa với cậu. Vũ San, Diệp Hiên, Chu Thiên Tứ bỏ trốn. Đến giờ cậu vẫn chưa nhận được tin tức. Vậy thì chứng tỏ chuyện của kiếp trước nhất định sẽ tái diễn. Để không liên lụy đến cậu, tôi chỉ có thể làm như vậy. Chu Thiên Tứ chạy rồi, còn lấy mạng tôi nữa. Sao có thể như vậy được? Hơn nữa, trước đây tôi đã từng có hôn ước, cho nên tôi coi như là tái hôn. Diệp Hiên, tôi không xứng với cậu. Dù có suy nghĩ thế nào đi nữa, thì chúng ta kết hôn cũng không phải là giải pháp tối ưu. Dừng lại. Đừng nói bậy bạ như vậy. Tái hôn hay không tái hôn gì đó, tôi không quan tâm em trước đây đã trải qua những gì. Tôi chỉ muốn trong mỗi ngày tương lai đều được ở bên cạnh nàng. Thử thách này tôi chấp nhận. Diệp Hiên, ngươi cũng biết đường ra ta là thương nghiệp thế gia. Nếu đã như vậy, nam nhân của ta nhất định phải có đầu óc, thương nghiệp linh hoạt, nhãn quan dài hạn, cũng như dũng khí đập nồi phá thuyền. Tài phú. Cho nên thử thách đầu tiên này chính là muốn ngươi trong 3 ngày kiếm đủ 100 tỷ. Nhưng tiền đề là ngươi không được phép dùng Chiến Tôn Điện bất kỳ lực lượng nào. Điều này sao có thể? San San, ngươi đừng ở đây hồ đồ nữa được không? Thử thách này Gia Gia con không đồng ý. Gia Gia, nếu Diệp Hiền ngay cả khắc phục điểm khó khăn này dũng khí cũng không có, ta làm sao có thể chắc chắn hắn sau này nhất định sẽ yêu ta chứ? Trừ phi có thể ở Thượng Kinh phiên đấu giá được thứ đó. Nếu không, chính là si tâm vọng tưởng thôi. Diệp Hiền, hy vọng ngươi có thể thấy khó mà thoái lui. Ngươi đừng ở đây hồ đồ nữa. Lão gia tử, ván đầu tiên này ta nhận. Vũ San, ta nhất định sẽ chứng minh cho nàng thấy, bất luận khó khăn lớn đến đâu trước mặt ta đều không thể cản nổi một mảnh chân tình của ta. Chủ nhân, Tần Thiên đã bị xử lý, nhưng Chu Thiên Tứ và Chu Đại hai người quả thực đã trốn thoát khỏi Chiến Tôn Điện. Chuyện này nếu không phải ta tự mình đi tra, e là sẽ không ai biết. Hình như là bị ai đó cố ý che giấu. Quả nhiên giống như Vũ San nói. Thật không hiểu, Chu Thiên Tứ một con kiến hôi như vậy sao có thể lấy mạng được ta? Chu Thiên Tứ lấy mạng ngài? Tôn thượng, ngài nói vậy là sao? Từ giờ bắt đầu ban bố tứ hải bát hoang lệnh, toàn lực truy sát hai người Chu Thiên Tứ. Dạ thuộc hạ lập tức đi làm. Còn nữa, chỉ bằng Chu Thiên Tứ một mình hắn không thể nào che giấu được mắt của ngươi và ta, chứng tỏ sau lưng hắn còn có một người đang mưu tính điều gì đó. Ngươi âm thầm điều tra cho kỹ, trở nên đánh rắn động cỏ. Dạ. Diệp Hiên, ngươi làm sao biết được phiên đấu giá này? Chẳng lẽ ngươi thật sự có thuật đọc tâm? Nói năng nhảm nhí cái gì vậy? Ngươi nghĩ mà xem, 3 ngày kiếm 100 tỷ. Ngoài việc ở phiên đấu giá này hốt của hời thì còn có cách nào khác sao? Ta đến đây chỉ là để thử vận may. Không phải còn 2 ngày nữa sao? Ta còn định tham gia những phiên đấu giá khác. Xem ra ngươi thật là chó ngáp phải ruồi. Cái gì? Không có gì, chúng ta vào thôi.
Được. Hai tên này là ai vậy, dám ngồi chỗ của Lâm thiếu gia? Chưa từng thấy, nhưng với thủ đoạn của Lâm thiếu gia, hai người này e là sống không được lâu đâu. Yên tâm đi, tôi nhất định sẽ vớ được món hời trong buổi đấu giá này, vượt qua bài kiểm tra đầu tiên của cô. Tiểu tử, cậu ngồi nhầm chỗ rồi. Sao, trên đó có ghi tên cậu sao? Đúng là không có ghi tên tôi, nhưng chỗ này chỉ có Lâm Phong tôi mới xứng ngồi. Lâm Phong, đại thiếu gia Lâm gia. Loại người như cậu không xứng. Lâm Phong, đại thiếu gia nhà họ Lâm thủ phủ Thượng Kinh. Con nhỏ này cũng khá hiểu biết đấy. Biết điều thì cút nhanh đi. Nếu không chọc giận Lâm Phong ta thì chỉ có một kết cục thôi. Trên trời còn có trời, ngoài người còn có người. Đừng rước họa vào nhà họ Lâm các người. Sự nhẫn nại của ta có hạn. Không muốn mất mạng thì cút ngay. Cái đồ nhà quê này đúng là không biết tự lượng sức mình. Dám ăn nói ngông cuồng, dám đe dọa nhà họ Lâm ta. Nhóc con, so với tài lực của nhà họ Lâm, tất cả chúng ta đều là kẻ nghèo hèn. Đó là sự thật hiển nhiên. Dù có chấp nhận hay không thì cũng phải thừa nhận. Biết nói thì nói thêm vài câu nữa đi. Bổn thiếu gia ban thưởng cho cậu đấy. Cảm ơn Lâm thiếu gia, cảm ơn Lâm thiếu gia. Tên này không có chỗ ngồi thì nên xem xét lại thân phận và địa vị của mình, chứ đừng có cãi lại ta. Mơ tưởng chiếm chỗ của người khác. Hôm nay nếu tha cho cậu thì mặt mũi Lâm Phong ta để đâu? Cái ghế thôi mà, cũng để cho loại công tử bột như cậu ra vẻ ta đây sao? Nhóc con, cái ghế này không phải muốn ngồi là ngồi được đâu. Ngồi chỗ này đại diện cho thân phận và quyền thế, cậu hiểu không? Thật không biết tên này làm sao vào được buổi đấu giá này. Chẳng hiểu quy tắc gì cả. Người đâu? Bẻ gãy chân tay nó, cho ta treo lên cửa, cho nó biết đắc tội với Lâm Phong ta thì sẽ có kết cục như thế nào. Ta là Đường Vũ San, Đường Kim gia chủ nhà họ Đường. Ai dám động thủ còn không lui xuống. Hóa ra là Đường đại tiểu thư nhà họ Đường. Tên này thật vô phép tắc. Chẳng lẽ là tên trai bao được cô bao nuôi? Diệp Hiền là vị hôn phu của tôi, không phải loại trai bao bị bao nuôi. Hơn nữa, người nhà họ Đường chúng tôi ngay cả một cái ghế cũng không được ngồi sao? Đường tiểu thư đương nhiên có tư cách ngồi, nhưng không phải ở đây. Giải thích cho hai tên này quy tắc của buổi đấu giá này là gì. Hàng này dành cho những người có tài sản chục triệu hoặc mấy tên nhà giàu mới nổi mới được phép ngồi ở đây. Đương nhiên nếu là tài sản vượt quá 100 triệu thì hàng này không phù hợp với nhà họ Đường. Hai hàng này dành cho những gia tộc hạng 2 với tài sản vượt 100 triệu, vừa khéo cho nhà họ Đường các ngươi. Diệp Hiền, hôm nay chúng ta chủ yếu là đến mua đồ, đừng chấp nhặt với bọn họ. Mà hàng đầu tiên này đâu phải hạng tôm tép tầm thường có thể dễ dàng chạm tới. Chỉ có tài sản 100 tỷ, lại còn là danh gia vọng tộc ở Thượng Kinh mới có tư cách ngồi. Còn nhà họ Đường các ngươi không xứng. Thật không ngờ phiên đấu giá đời này lại có cái quy củ vớ vẩn này. Được, nếu đã như vậy thì chúng ta sẽ tuân thủ quy củ, ngồi sang hàng thứ hai. Khoan đã, Đường tiểu thư còn chưa nói hết đã muốn đi rồi sao? Các ngươi ngồi chính là hàng đầu tiên, chỗ ngồi đầu tiên. Hậu quả này còn nghiêm trọng hơn. Việc ngồi hàng đầu tiên nghiêm trọng lắm. Hàng đầu tiên, chỗ ngồi đầu tiên này, kẻ không phải hoàng thân quốc thích không được ngồi, kẻ không phải thủ phủ không được ngồi, kẻ không có tài sản 100 tỷ không được ngồi. Tóm lại, đây là chỗ ngồi riêng của Lâm thiếu. Bao nhiêu năm rồi chưa từng có ai dám ngồi vào. Nhà họ Đường các ngươi thật to gan. Nếu để hai kẻ các ngươi tùy tiện ngồi bừa bãi, lại còn đường hoàng rời đi như thế, phiên đấu giá này chẳng phải loạn hết sao? Ý ngươi là vị trí này được xếp theo thực lực, địa vị tôn ti phải không? Đương nhiên. Vậy ta hỏi một chút, tài sản vạn tỷ thì nên ngồi ở vị trí nào? Đường đại tiểu thư, tên trai bao nhỏ này của ngươi thật biết cách gây phiền phức cho ngươi. Còn tài sản vạn tỷ nữa chứ? Dám hỏi khắp thiên hạ này, ai dám mạnh miệng nói ra những lời như vậy? Lâm thiếu, thằng nhãi này e là ngay cả 1000 cũng chưa từng thấy qua. Ngày ngày xem kịch ngắn Long Vương xem nhiều quá nên tự huyễn hoặc bản thân rồi. Diệp Hiền, không phải đã nói là không được dùng sức mạnh của Chiến Tôn Điện sao? Ta không dùng tài nguyên, đây là tài sản của ta. Lương của ta rất cao,
Ngươi đừng có ngụy biện. Ngươi cứ nói đi, số tiền này có phải do Chiến Tôn Điện chi trả không? Phải. Vậy thì không được. Ngươi phải từ bỏ tất cả những gì ngươi có thể sử dụng. Nhưng mà bọn họ đã quá đáng rồi. Ngươi nhịn được sao? Nhãi danh. Ở phiên đấu giá này không tuân thủ quy củ. Ngụy biện. Kết cục sẽ rất thảm. Phiên đấu giá hôm nay là do một trong 8 vị vương gia dưới trướng đương kim quốc chủ Trấn Bắc Vương Lý Thiên Hải tổ chức. Nếu để ngài ấy biết có tên trai bao nhỏ như ngươi ngồi trước tất cả các gia tộc ở Thượng Kinh, còn quấy rối hiện trường phiên đấu giá, nhẹ thì bị đánh gãy hết xương cốt, nặng thì bóc xương lóc gân không toàn thây. Ta chỉ làm việc theo quy củ thôi, chỉ là lũ ếch ngồi đáy giếng. Các ngươi không phân biệt được khoảng cách giữa ngươi và ta mà thôi. Vỏn vẹn trăm tỷ không đáng nhắc tới. Được, nếu ngươi muốn mất mạng, vậy cũng đừng trách ta. Chờ lát nữa Trấn Bắc Vương vừa đến, ngươi chắc chắn sẽ bỏ mạng tại chỗ. Trấn Bắc Vương giá đáo. Lý Thiên Hải, Trấn Bắc Vương đều là những hào môn thế gia, tiếng tăm lừng lẫy ở Thượng Kinh, tụ tập lại ồn ào, thành ra cái thể thống gì. Vương gia, có người gây rối ở buổi đấu giá này, bọn ta thấy không thể làm ngơ nên mới giúp ngài giải quyết một chút. Ai gây rối vậy? Chính là hắn, một tên trai bao của Đường gia. Không những không ngồi theo quy củ, còn dám xưng mình có vạn tỷ tài sản. Bao nhiêu năm rồi? Lý Linh Nhi, cháu gái Trấn Bắc Vương. Vậy mà còn có kẻ dám gây rối ở đây. Chán sống rồi sao? Cút đi, đừng làm phiền ta. Nếu ngươi còn dám đeo bám, ta sẽ nói với ông nội ta. Ngươi tự lo liệu đi. Tên tiểu tử chính là ngươi, dám gây rối ở buổi đấu giá. Gây chuyện gì? Với tầm nhìn của ngài, chắc hẳn sẽ nhận không ra tấm thẻ này chứ. Thẻ đen tối thượng của Ngân hàng Thế giới. Dám hỏi tiên sinh quý danh, ta họ Diệp. Cái thứ thẻ đen tối thượng gì chứ? Vương gia, ngài ngàn vạn lần đừng để hắn lừa. Hắn chỉ là một tên trai bao. Tấm thẻ này chắc chắn là giả. Ta vẫn chưa mắc mờ. Thật giả của tấm thẻ này ta vẫn còn nhận ra được. Tấm thẻ này chỉ dành cho những người có giá trị tài sản vượt quá vạn tỷ mới được phát hành riêng theo yêu cầu. Trên toàn thế giới chỉ có 2 người sở hữu. Một người là quốc chủ, người còn lại cho đến nay vẫn chưa ai biết thân phận. Dám hỏi tiên sinh ngài là đừng hỏi nhiều. Hỏi nhiều không tốt cho người đâu. Vâng. Nhưng mà ngài đã đến rồi. Vậy buổi đấu giá này không cần thiết phải tiếp tục nữa. Hay là thế này, ngài thích gì cứ chọn thoải mái. Đừng. Số vạn tỷ trong thẻ này ta sẽ không động đến. Nếu không thì mọi người đều không được chơi. Ta vẫn là người tuân thủ quy củ. Vậy thì đa tạ Diệp tiên sinh. Người đâu, mời Diệp tiên sinh và Đường tiểu thư an tọa. Vương gia, chỗ này trước giờ đều là của ta mà. So với Diệp tiên sinh, Lâm gia các ngươi không đáng nhắc tới. Buổi đấu giá chính thức bắt đầu. Nếu đã là cháu gái của vương gia, tự mình giới thiệu xem ra món đồ đầu tiên này giá trị không nhỏ. Thưa quý vị, bức tượng đầu Phật thời Đường này toàn thân được làm từ ngọc bích hán bạch. Giá khởi điểm 1 tỷ. Mỗi lần tăng giá không được thấp hơn 50 triệu. Đương nhiên vẫn theo quy củ của buổi đấu giá, tiền trao cháo múc, thật giả tự chịu. Đầu Phật này toàn thân chất ngọc ôn nhuận, điêu khắc quỷ phủ thần công, y như thật. Giá trị này chắc chắn vượt xa 1 tỷ. Cái này đáng giá quá. Hàng giả thôi. Ai mua, kẻ đó lỗ. Tôi trả 5 tỷ. 6 tỷ. Tôi trả 7 tỷ. Tôi trả 10 tỷ. Chư vị, đầu Phật này Lâm mỗ ta rất thích. Kính xin chư vị đừng tranh với tôi nữa. Nếu Lâm thiếu gia thích, chúng tôi chắc chắn sẽ không quấy rầy nhã hứng của ngài. Mời người nào đó giữ đúng quy củ, đừng quấy rối trật tự buổi đấu giá. Nếu không, Lý gia ta tuyệt đối sẽ không bỏ qua cho hắn. Sao có thể chứ?
Mọi người cứ tự nhiên trả giá, cứ tự nhiên ra tay. Tôi thêm 10 tỷ nữa, tổng cộng 20 tỷ. 20 tỷ lần 1, 20 tỷ lần 2, tôi trả 30 tỷ. Đầu Phật này tôi cũng rất thích. Diệp Hiền, cậu điên rồi. Cậu đừng mua, nghe tôi, đừng mua. Diệp Hiền, cậu không phải nói không dùng thẻ đen của cậu sao? Mắt nào của cậu thấy tôi dùng thẻ đen? Tôi còn chút tiền tiêu vặt. Được, chơi kiểu này phải không? Vậy tôi chơi với cậu đến cùng. Tôi trả 50 tỷ, 60 tỷ, 70 tỷ, 8. Cho cậu đấy. Tôi còn tưởng cậu có bao nhiêu bản lĩnh, hóa ra chỉ có bấy nhiêu tiền, còn dám đấu với tôi. Số tiền này chỉ là tiền tiêu vặt của tôi. Nhưng Lâm thiếu gia bỏ ra 70 tỷ mua đầu Phật này, chắc là đã dùng hết toàn bộ gia sản rồi nhỉ? Coi thường ai đấy? Lâm gia ta trị giá 100 tỷ, vỏn vẹn 70 tỷ không đáng nhắc tới. Hơn nữa đầu Phật này trị giá 100 tỷ, tôi tùy tiện ra tay cũng kiếm bộn rồi. 70 tỷ chốt. Chúc mừng Lâm thiếu gia, quay tay kiếm được 40-50 tỷ. Cái này cũng nhờ Diệp tiên sinh không lấy thẻ đen ra chơi với tôi, mới để tôi nhặt được món hời lớn thế này. Mua phải đồ giả còn vanh váo tự đắc, thật là đồ ngu. Diệp Hiền, cậu nói bậy bạ gì thế? Tôi thấy cậu là do không tranh được đầu Phật với tôi nên sinh lòng oán hận, cố ý đảo lộn trắng đen, quấy nhiễu tâm tình của tôi. Sao cậu biết đầu Phật này là giả vậy? Giả sao? Tôi không biết, tôi chỉ nói đùa thôi. Ai mà biết được, người nào đó còn cố tình bỏ ra 70 tỷ mua nó về. Lâm thiếu gia, tôi khuyên ngài vẫn nên kiểm tra đi. Đương nhiên phải kiểm tra. Cậu dám cá với tôi không? Chúng ta cược, đầu Phật này thật hay giả? Được thôi, vậy tôi cá với cậu. Cá gì? Nếu đầu Phật này là thật, cậu đưa thẻ đen của cậu cho tôi, sau đó trước mặt mọi người ở đây quỳ xuống dập đầu 3 cái cho tôi. To gan. Lâm Phong, ngươi coi buổi đấu giá của ta là nơi nào vậy? Vương gia, bọn ta chỉ đùa thôi mà. Tiểu tử, ngươi có phải sợ rồi không? Sợ? Có gì mà phải sợ? Ta cá với ngươi, vậy nếu ngươi thua thì sao? Ta không thể thua. Và ta nói cho ngươi biết, thẻ đen của ngươi ta nhất định phải có. Được, nếu ngươi thua, ta muốn Lâm gia các ngươi tự đoạn sinh lộ, phân tán hết 100 tỷ gia sản. Sau này gặp ta ở Thượng Kinh thì quỳ xuống gọi ông nội. Nghe rõ chưa? Diệp tiên sinh, đầu Phật này đã được kiểm tra trước, xác thực là thật, ngài đừng chấp vặt với hắn. Diệp Hiền, nghe thấy chưa? Đầu Phật này là thật. Hiện tại giao ước đã có hiệu lực. Ngươi đừng có nuốt lời. Ta Diệp Hiền luôn nhất ngôn cửu đỉnh, nói được làm được. Vương gia, phiền ngài kiểm tra lại, tìm chuyên gia và máy móc tốt nhất. Ngài sẽ thấy đầu Phật này không đơn giản. Nếu Diệp tiên sinh đã khăng khăng như vậy, ta sẽ làm theo. Người đâu? Mời Vương đại sư xuất sơn, kiểm tra kỹ lưỡng đầu Phật này lần nữa. Dạ. Thanh đồng cổ kiếm này lai lịch không rõ, tầm thường vô kỳ. Tuy có chút huyền diệu, nhưng đến nay chưa ai có thể giải mã. Có chút giá trị siêu tầm, giá khởi điểm 100 triệu. Chính là nó. Kiếp trước vô tình bị người ta kích hoạt, bảo vật vô giá thật sự. Hiên viên kiếm, đây là hiên viên kiếm thất lạc ngàn năm, nhân hoàng long khí. Quả nhiên là hiên viên kiếm. Vương gia, buổi đấu giá của ngài luôn nổi tiếng với những vật phẩm tinh xảo, sao lại có một thanh kiếm đồng tàn tạ như vậy? Nghe đồn thanh kiếm đồng này chứa đựng huyền cơ vô thượng, tiếc là ta đã dốc hết cả đời cũng không thể lĩnh ngộ được chút nào. Hôm nay mang ra là hy vọng có một người hữu duyên lĩnh ngộ được huyền cơ của nó, hoàn thành tâm nguyện bấy lâu của ta. Thật xin lỗi vương gia, thanh kiếm này ta cũng không nhìn ra huyền cơ gì. Ta bỏ cuộc. Tôi cũng bỏ cuộc. 1 tỷ. Ta lấy món đồ đồng này. Diệp tiên sinh, chẳng lẽ đã nhìn ra huyền cơ gì sao? Nhưng 1 tỷ này lại vượt xa giá trị của thanh kiếm này. Hay là thế này, nếu ngài thực sự thích, ta cứ tặng nó cho ngài vậy. Không được, tôi đối với món đồ đồng xanh này rất mực hứng thú. Hơn nữa,
Nhỡ đâu tôi thực sự phát hiện ra huyền cơ bên trong. Vương gia hối hận, muốn đòi lại, e là sẽ mất hòa khí. Diệp tiên sinh, nói đùa rồi, đó chỉ là lời đồn mà thôi. Nếu có thật thì tôi đã sớm nhìn ra rồi. Linh Nhi, mang thanh kiếm đồng đưa cho Diệp tiên sinh đi. Thế nào, bộ siêu tập 100 tỷ này đã tới tay rồi chứ? Ngươi đã nhìn ra huyền cơ của thanh kiếm này rồi sao? Không có đâu, ta chỉ là linh cảm. Nó chắc chắn đáng giá 100 tỷ. Diệp Hiền, ngươi có phải bị bệnh thần kinh không? Cho dù thanh kiếm đồng này được làm bằng vàng thì cũng khó mà đáng giá 100 tỷ. Không ngờ ngươi lại giàu như vậy, mà còn thích mơ mộng giữa ban ngày nữa. Diệp tiên sinh, thanh kiếm đồng này giá có thể được 100-200 triệu. Đã là tạ ơn trời đất rồi. Trị giá 100 tỷ e rằng hơi khó. Đồ mất mặt. Chỉ với ánh mắt của ngươi, cho dù có vạn tỷ tài sản thì sớm muộn gì cũng bị ngươi phá sạch. Cái thanh kiếm đồng rách nát này so với đầu Phật ngọc đời đường vừa rồi của ta đúng là rác rưởi. Vậy sao? Sao lại có tiếng gầm vang? Chẳng lẽ có chân long dáng thế? Đương nhiên, còn không chỉ một con. Tương truyền ngàn năm trước, tam giới bất ổn, nhân ma đại chiến, Ứng Long đại thần đã hy sinh 9 long tử của mình để đúc cho nhân hoàng thanh thần kiếm tuyệt thế này xoay chuyển cục diện. Bên trong thanh kiếm này ẩn chứa cửu long chân hồn. Chẳng lẽ đây chính là thanh kiếm trong truyền thuyết Hiên Viên kiếm? Đúng vậy. Cái gì? Vương gia, sở dĩ ngài không thể nhìn thấu huyền cơ trong thanh kiếm này là bởi vì ngài không phải là người tu hành như ta, không thể vận dụng chân khí dẫn ra cửu long trong kiếm. Diệp tiên sinh, có thể cho lão phu xem thanh kiếm này được không? Thần khí trấn quốc. Đây mới chính là thần khí trấn quốc. Diệp tiên sinh, lão phu xin trả ngài 100 tỷ. Xin ngài bán thanh kiếm này cho lão phu. Cái này, Diệp tiên sinh, ta biết ngài không thiếu tiền, nhưng thanh hiên viên kiếm này lão phu thực sự rất thích. Mong ngài cho lão phu một cơ hội. Vương gia không cần đa lễ, chỉ là ta còn có việc cần dùng thanh kiếm này, tạm thời không thể bán cho ngài, mong ngài lượng thứ. Lão phu yêu cầu quá vô lễ, còn xin Diệp tiên sinh rộng lượng. Đừng tưởng ngươi bỏ ra chục tỷ nhặt được món hời 100 tỷ là có thể đắc ý vênh váo. Ta nói cho ngươi biết, đợi lát nữa kết quả giám định ra, thẻ đen vạn tỷ của ngươi vẫn là của ta. Vương gia, báo cáo giám định ra rồi, mau nói. Diệp tiên sinh nhất thời nổi nóng, bị Lâm Phong xúi giục nhận cái đánh cược chắc chắn thua này. Không được, Diệp tiên sinh nhãn giới phi phàm, thân phận lại càng là bí ẩn, tuyệt đối không thể đắc tội. Lâm thiếu, nể mặt trấn Bắc Vương ta, cái đánh cược đó cứ coi như bỏ đi, dù sao cũng chỉ là lời hứa miệng, không tính. Vương gia, ngài sở dĩ danh khắp thiên hạ, được người kính trọng, là bởi vì ngài làm việc từ trước đến nay đều công bằng chính trực, cương trực công minh. Chẳng lẽ hôm nay ngài vì nịnh bợ Diệp Hiền, muốn mua thanh hiên viên kiếm trong tay hắn, liền banh vực mù quáng? Chuyện này nếu chuyển ra ngoài, e rằng danh tiếng của vương gia sẽ tụt dốc không phanh. Lâm Phong, ngươi dám uy hiếp ông nội ta? Ta nào dám. Nhưng mà tiếng người đáng sợ, ta không nói thì người khác cũng như vậy. Vương gia, ngài không cần lo lắng, ván cược này tôi chắc chắn thắng. Còn xin vị bằng hữu này mau chóng công bố kết quả đi. Ngươi không dám nói, ta nói thay ngươi. Đầu Phật ngọc đời đường này giám định là giả. Không thể nào. Trấn Bắc Vương, có phải ngài cùng Diệp Hiền này cố ý thông đồng, cố ý làm giả ra một bản báo cáo giám định không? Lâm Phong, thật giả tự chịu. Đây là quy tắc mấy chục năm của hội đấu giá.
Chính ngươi nhìn lầm. Đừng có ở đây làm loạn. Hơn nữa chúng ta đều ở đây, làm sao có cơ hội làm giả. Lâm thiếu, ngươi không tin vương gia, chẳng lẽ còn không tin ta sao? Đầu Phật này là do ta giám định. Vương Thiên Ngọc, đại sư giám định. Vậy mà lại là kim tự tháp của giới Ngọc Thạch. Vương Thiên Ngọc, ta Vương Thiên Ngọc lăn lộn trong giới đồ cổ hơn 30 năm, chưa từng nhìn lầm. Đầu Phật này trông thì không có sơ hở, nhưng không thoát khỏi mắt giám định của ta. Ta lấy danh dự Vương Thiên Ngọc của ta thề, đầu Phật này chính là giả. Tốt, tốt. Đều dẫn mặt ta phải không? Được. Diệp Hiên, chuyện này ta chưa xong với ngươi. Đứng lại. Lâm thiếu, cái đánh cược này vẫn phải tiếp tục chứ. Ngươi bớt được voi đòi tiên. Là ngươi cứ muốn chơi đánh cược với ta, bây giờ muốn quỵt nợ. Lâm Phong, ngươi chẳng lẽ là không dám chơi? Lão tử dám chơi, vậy thì quỳ xuống, gọi ta là gì? Tốt. Ông nội, nhớ kỹ, trong vòng 3 ngày toàn bộ Lâm gia của ngươi, tất cả tài sản đều bị xung công. Đừng quên, Diệp tiên sinh cứ yên tâm, Trấn Bắc phủ chúng tôi sẽ luôn luôn giám sát Lâm gia. Tiểu nhân lập tức đi kiểm kê tài sản. Đi đi. Chư vị, buổi đấu giá sẽ tiếp tục diễn ra sau nửa giờ. Thế nào? Thử thách đầu tiên này coi như vượt qua chứ? Vượt qua rồi. Vậy thử thách thứ hai là gì? Quả đúng là một cây làm chẳng nên non. Một người luôn có lúc thế đơn lực bạc. Cho nên thử thách thứ hai này sao? Nhân mạch chính là nhân mạch. Ta là Chiến Tôn, bao nhiêu người quỳ gối cầu xin ta, ta còn chẳng buồn nhìn. Nhân mạch của ta còn chưa đủ sao? Chiến Tôn điện lấy võ lực làm trọng. Ngươi cũng dựa vào chiến công mới từng bước lên được vị trí Chiến Tôn. Nhưng ta muốn thấy là năng lực của ngươi trong thế tục này. Vì vậy ta muốn ngươi dùng tốc độ nhanh nhất, có được sự tín nhiệm từ tận đáy lòng của Trấn Bắc Vương, và trở thành một thượng khách thực sự của Trấn Bắc Vương phủ. Trấn Bắc Vương vừa vặn thích thanh kiếm này, ta cứ việc đưa cho ông ấy là được. Diệp Hiên, thanh kiếm này là vật chứng của thử thách đầu tiên, ngươi không thể tặng người khác. Còn nữa, không cho phép ngươi sử dụng bất kỳ lực lượng nào của Chiến Tôn điện. Khó quá rồi. Nếu tối nay ngươi có thể ngăn cản Lâm Phong bỏ thuốc cho Lý Linh Nhi, vậy cũng chưa chắc không được. Được, tôi đã có kế hoạch rồi. Thử thách thứ hai này tôi nhận. Thiếu gia, đây là thứ ngài muốn. Xuân tâm đãng dạng đào hoa hoàn, hòa vào nước là có thể tan ra, không màu không mùi, dù là nam hay nữ, chỉ cần uống vào sẽ dục hỏa đốt người, khó mà thoát ra được. Tốt lắm, Lý Thiên Hải, ngươi dám giở trò với ta, vậy thì đừng trách ta tàn nhẫn, ra tay với cháu gái bảo bối của ngươi. Không phải, tại sao ngươi cứ bắt ta mang theo hiên viên kiếm? Diệp Hiên, bây giờ điều ngươi nên lo lắng nhất là làm sao vượt qua thử thách thứ hai này, chứ không phải ngồi đây uống rượu, càng không phải hỏi ta tại sao phải mang theo hiên viên kiếm. Nhưng mà quán bar này chẳng phải là mấu chốt của thử thách thứ hai sao? Ngươi chẳng lẽ dùng Chiến Tôn điện điều tra ra được gì rồi sao? Không có, ta đã hứa với ngươi sẽ không dùng quan hệ của Chiến Tôn điện. Là nó nói cho ta biết tất cả. Ngươi quả nhiên đang giấu ta điều gì đó. Oan uổng quá bà chủ, cô không thể vu oan giá họa cho tôi như vậy. Hay là nói cô có điều gì đó giấu giếm tôi? Linh Nhi muội cuối cùng cũng tới. Muội có biết ta đợi muội bao lâu rồi không? Có việc gì thì nói nhanh, đừng làm mất thời gian của ta. Linh Nhi, ta âm thầm theo đuổi muội trọn 3 năm rồi. 3 năm nay
Tình cảm của ta dành cho muội, muội là rõ nhất. Hôm nay Gia muội đối xử với ta như vậy, muội lại không nói giúp ta một lời. Đó là ngươi tự chuốc lấy, không ai cứu được ngươi đâu. Còn nữa, đừng có lấy cái món quà chẳng ra gì của ngươi mà tự biên tự diễn nữa. Ta đã trả lại gấp đôi cho ngươi rồi. Linh Nhi, tình yêu của ta dành cho muội không phải dùng tiền tài có thể đo lường được. Cho dù muội không yêu ta, thì muội cũng nên có chút hảo cảm với ta chứ. Lâm Phong, ngươi ở bên ngoài nuôi bao nhiêu nữ nhân rồi? Không trăm thì cũng 80. Bớt giả bộ thâm tình với ta đi. Đạo đức giả tạo. Nếu không phải cùng là thế gia thượng kinh, ta nể mặt ngươi một chút, thì hôm nay ngươi đừng hòng gặp được ta. Ta đã nghĩ thông rồi. Có lẽ giữa chúng ta thật sự không có duyên phận. Uống cạn chén rượu này, ta bảo đảm sau này sẽ không dây dưa với muội nữa. Người tốt nhất là nói được làm được. Đến lượt ta ra tay rồi. Diệp tiên sinh, sao hai người lại ở đây? Linh Nhi tiểu thư, rượu này không thể uống, bên trong bị bỏ thứ dơ bẩn. Diệp Hiên, ngươi nói bậy bạ gì đó? Diệp tiên sinh, ngài nói thật sao? Đương nhiên là thật. Bọn ta tận mắt nhìn thấy hai người các ngươi hôm nay ở buổi đấu giá làm nhục ta như vậy, bây giờ lại không có bằng chứng mà nói ta bỏ thuốc vào rượu. Ta đê tiện như vậy sao? Buông hắn ra. Muốn bằng chứng? Được. Xuân tâm đãng dạng đào hoa hoàn. Lâm Phong, ta nói không sai chứ? Xuân độc này không phân nam nữ, rất mạnh. Ngươi dám chứng minh bên trong không có thuốc? Uống nó đi. Ngươi bảo ta uống thì uống, dựa vào cái gì? Linh Nhi, nếu muội cũng tin, vậy ta không còn gì để nói. Thấy chưa, ta đã nói ta không sao mà. Cái thứ đào hoa hoàn gì đó đều là hắn bôi nhọ ta. Lâm thiếu, ngươi vặn vẹo cái gì vậy? Vặn vẹo cái gì? Lão tử muốn đi tiểu tiện không được sao? Cút. Mồm mép, thật là tên không kiềm chế được hạ thân. Nghỉ ngơi cho khỏe đi. Diệp tiên sinh, chuyện ngày hôm nay đa tạ ngài. Nếu không phải ngài và Đường tiểu thư, ta e rằng thật sự không còn mặt mũi nào sống trên đời này nữa. Không có gì, chỉ là việc nhỏ thôi. Xin Diệp tiên sinh và Đường tiểu thư hãy cùng ta trở về Lý gia. Chuyện hôm nay Lý gia ta nhất định hậu tạ. Được. Vừa hay, ta có việc muốn bàn với ông nội ngươi. Không phải chứ, có chuyện gì sao? Sao quan trọng bằng thử thách tiền hôn nhân chứ? Chuyện tốt trời ban. Ngươi cứ ngoan ngoãn ở lại đây đi. Vương gia, ngài muốn làm gì? Diệp tiên sinh, Đường tiểu thư, đa tạ hai vị đã cứu cháu gái ta. Ân tình lớn lao như vậy, Lý Thiên Hải ta suốt đời khó quên. Vương gia không cần khách sáo. Ta có một đề nghị. Chi bằng để Linh Nhi tiểu thư lấy thân báo đáp, thành thân với Diệp Hiên. Ngài thấy thế nào? Cái này không phải tôi. Diệp Hiên tốt bụng đẹp trai, tài sản hơn 100 triệu, xứng đáng với thân phận hoàng thân quốc thích của Linh Nhi. Như vậy vừa báo đáp được ân tình, lại vừa giúp ngài tuyển được một chàng rể quý. Thật ra thanh hiên viên kiếm này là chàng muốn tặng cho ngài làm sính lễ cầu hôn. Hóa ra hôm nay chuyện Diệp tiên sinh nói là muốn cầu hôn Linh Nhi nhà ta. Không phải như vậy, tôi... Linh Nhi tiểu thư thấy thế nào? Nếu là Diệp tiên sinh, vậy cũng không phải không được. Nhưng Đường tiểu thư, cô và Diệp tiên sinh, chúng tôi chỉ là bạn bè bình thường. Trong buổi đấu giá hôm nay, anh ấy đến giúp Đường gia tôi. Anh ấy chỉ giúp Đường gia tôi nở mày nở mặt thôi. Thì ra là vậy.
Vậy lý ra ta đúng là cầu còn không được. Diệp tiên sinh, Linh Nhi nhà ta tuy không được xem là tuyệt sắc giai nhân, dung mạo như tiên nữ, nhưng cũng có tư thái chim sa cá lặn. Vậy chi bằng chuyện hôn sự, hôm nay cứ định luôn đi. Vũ San, cô có ý gì? Diệp Hiên, tôi đã tìm cho cậu một cô vợ xinh đẹp. Cậu không nên cảm ơn tôi sao? Diệp Hiên, xin lỗi. Vì ngày mai chính là đại nạn tử kiếp của tôi. Tôi không muốn liên lụy cậu nữa. Tôi muốn tự mình đối mặt với tất cả. Tôi muốn về đường ra nghỉ ngơi. Cậu cứ ở lại đây, bàn bạc kỹ càng với Vương gia chi tiết hôn ước. Vương gia, xin cáo lui trước. Đường tiểu thư đi thong thả. Lão phu xin mạn phép không tiễn. Diệp tiên sinh, chuyện hôn sự này rốt cuộc cô có ý gì? Tôi đã hoàn thành 2 thử thách của cô. Tại sao bây giờ cô lại muốn tôi cưới người phụ nữ khác? Linh Nhi tiểu thư không tốt sao? Về gia thế, nàng là cháu gái của thân vương. Về dung mạo, nàng còn hơn cả tôi. Hơn nữa, nàng chưa từng có hôn ước. Nàng là một cô gái trong sạch. Nhưng tôi chỉ yêu mình cô. Diệp Hiên, bình tĩnh lại đi. Từ nay về sau, hai ta ân đoạn nghĩa tuyệt. Kiếp này kiếp sau, vĩnh viễn không gặp lại. Mỗi người an yên. Đừng bám theo ta nữa. Vũ San, nếu ngươi thật sự không yêu ta, chia tay cũng chẳng có gì đáng nói. Nhưng kết cục này ta không chấp nhận. Toàn cơ, chuẩn bị thế nào rồi? Tôn thượng, đã chuẩn bị xong rồi. Được, vậy ta lập tức về Chiến Tôn Điện. Có vài con chuột cũng nên dọn dẹp rồi. Đường Vũ San, Diệp Hiên, ta muốn các ngươi toi đời. Là Lâm Phong Lâm thiếu gia phải không? Các ngươi là ai? Rốt cuộc các ngươi là ai? Chiến Tôn lạnh. Các ngươi là người của Chiến Tôn Điện. Đúng vậy, theo ta được biết, Trấn Bắc Vương Lý Thiên Hải, Diệp Hiên, Đường Vũ San từng ở buổi đấu giá sỉ nhục ngài. Lâm thiếu, cơn tức này dù thế nào cũng nuốt không trôi. Đương nhiên, ta hận không thể đem bọn chúng băm thành trăm mảnh. Vậy thì vừa hay, chúng ta với Diệp Hiền, Đường Vũ San cũng có chút xích mích. Không bằng chúng ta liên thủ báo thù này. Nhưng mà Trấn Bắc Vương bên đó có Chiến Tôn Điện, tại sao phải sợ Trấn Bắc Vương? Lâm thiếu, đây chính là cơ hội ngàn năm có một. Ta hy vọng ngài biết trân trọng. Được, vậy ta gia nhập với các ngươi. Nhất định phải băm vằm hai người bọn chúng. Hôm nay chính là ngày ta ra đi. Ở kiếp trước, mong chàng rời xa ta rồi sẽ bình an vô sự. Nhất định phải sống thật tốt. Số lạ. Chị em tốt, dạo này có khỏe không? Chu đại, các ngươi quả nhiên chưa mất mạng. Hiện tại đang ở đâu? Hôm nay ta sẽ triệt để kết thúc mọi chuyện với các ngươi. Chị em tốt của ta, ta sẽ gửi vị trí cho ngươi, luôn chào đón ngươi đến. Quả nhiên vẫn là địa chỉ kiếp trước. Mọi thứ đều được sửa chữa. Hy vọng lần này có thể thắng cược. Đường Vũ San, ta chỉ kích động nói với ngươi vài câu. Ngươi thật sự dám đến sao? Chu đại, ta đã nói rồi, ân oán giữa ngươi và ta hôm nay nhất định phải giải quyết cho xong.
Đường Vũ San, sao chỉ có mình ngươi đến vậy? Tên tiểu tình nhân, chiến tôn của ngươi chẳng lẽ bỏ rơi ngươi rồi sao? Không cần ngươi lo. Chu đại, đã nghĩ xong hôm nay mất mạng như thế nào chưa? Đường Vũ San, ngươi e là vẫn chưa hiểu rõ tình hình nhỉ? Thấy chưa, những người này đều là cao thủ võ đạo ta thuê đến, chỉ cần ta ra lệnh một tiếng liền có thể xé người thành từng mảnh. Vậy sao? Ra tay. Các ngươi làm gì vậy? Ta là chủ nhân của các ngươi. Không cần tiền nữa sao? Xin lỗi, Đường tiểu thư trả nhiều hơn. Cái gì? Chu đại, lần này ngươi thua rồi. Thua thảm hại, không còn khả năng lật ngược tình thế. Dựa vào đâu? Ta không phục. Đường Vũ San, cớ sao ngươi lại như tiên tri vậy? Chỗ nào cũng nhanh chân hơn ta. Ngươi rõ ràng trước kia ngu như heo vậy, tại sao bây giờ lại trở nên như thế này? Tại sao? Chính là bởi vì kiếp trước quá tin tưởng các ngươi, mới dẫn đến phải trả giá bằng mạng sống. Bước đường cùng này, còn nhớ lúc đó chính là bị trói trên cái thập tự giá này, bị giày vò đến mức không ra hình người, cuối cùng mất thảm. Lúc đó, kiếp trước. Đường Vũ San, ngươi bị úng não rồi sao? Ngươi sẽ không thật sự tin trên thế giới này có người trùng sinh chứ? Tin hay không tùy ngươi. Dù sao mối thù này ta nhất định phải báo. Ra tay, khử cô ta. Kẻ nào động thủ sẽ mất mạng. Lâm Phong, sao lại là ngươi? Đường Vũ San, không ngờ tới chứ gì. Chúng ta đã chuẩn bị rất nhiều thứ. Chu tiểu thư, toàn bộ tài sản của Đường gia đều đã nằm trong tay chúng ta rồi. Lâm thiếu gia, thật vất vả cho ngươi rồi. Chờ chuyện này kết thúc, ta nhất định hầu hạ ngươi thật tốt, đảm bảo ngươi hài lòng. Vậy Chu tiểu thư, phải nói được làm được đấy. Đó là điều đương nhiên. Dù sao, nếu không phải ngươi đến, ta đã sớm bị đám phản đồ này lấy mạng rồi. Ngươi chính là ân nhân cứu mạng của ta. Đường Vũ San, bước này ngươi không ngờ tới chứ? Chẳng lẽ kết cục của ta thật sự là không thể thay đổi sao? Ngươi nói xem, ta nên báo đáp ngươi thế nào đây? Đúng rồi, ngươi vừa nói gì nhỉ? Bị trói trên thập tự giá. Ta thấy rất thú vị đấy. Người đâu? Bắt cô ta lại cho ta. Thả ra, thả ra. Khuôn mặt xinh đẹp thế này mà bị ta rạch từng nhát dao, chắc là rất thú vị nhỉ? Nói nhảm ít thôi. Người muốn ra tay thì ra tay đi. Khoan đã, cứ lấy mạng vậy thì tiếc quá. Người này thơm phức lắm đấy. Cút. Ta thà mất mạng cũng không để ngươi chạm vào ta đâu. Cô gái nhỏ cũng thú vị đấy. Ta thích. Lâm thiếu gia, cô ta có gì tốt chứ? Tư thế nào cô ta biết, ta cũng biết. Cô ta không biết, ta cũng biết. Ngươi muốn chơi kiểu gì, ta đều có thể chiều ngươi. Vẫn nên nhanh chóng lấy mạng cô ta đi, kẻo đêm dài lắm mộng. Mỹ nữ nhỏ, loại đàn bà như ngươi ta chơi nhiều rồi. Hôm nay ta muốn đổi khẩu vị, chơi thử người phụ nữ trong trắng này. Không ngờ kiếp này lại mất trong nhục nhã như vậy. Nhưng cũng may, Diệp Hiên, chàng vẫn còn sống. Đường Vũ San, cô đừng nói là cô vẫn nghĩ Diệp Hiên còn sống đấy nhé. Ý cô là sao? Ý cô là sao hả? Đường tiểu thư, món quà này. Diệp Hiên, buông ra. Đường Vũ San, dù cô có gọi có khóc thế nào thì hắn cũng đã mất mạng rồi. Rốt cuộc là vì sao? Diệp Hiên là chiến tôn, hắn không thể mất mạng được. Sao hắn có thể mất mạng được? Vì hắn phạm phải trúng nộ. Vị trí chiến tôn đã đổi người rồi. Còn ta
chính là một trong tam đại chiến tướng, tân nhiệm Chiến Tôn Điện. Đại hiệu Tham Lăng. Tham Lăng đại nhân, thì ra ngài đã bày ra một bàn cờ lớn như vậy. Kế sách của ngài quả thật là vô song trên đời. Khổng Minh tái thế, cho dù là chiến thần đại nhân của Chiến Tôn Điện thì đã sao? Trung quy cũng chỉ là phàm phu tục tử, bị đao đâm vào vẫn sẽ đau, vẫn sẽ mất mạng. Nhưng bây giờ không sao rồi, bởi vì sắp đến lượt cô rồi. Diệp Hiền đã mất mạng rồi. Tôi liều mạng với cô. Đường Vũ San, bây giờ ta sẽ cho cô và Diệp Hiền đoàn tụ. Kiếm đến. Đau. Đường tổng, cô làm gì vậy? Đồ đáng ghét, anh làm em sợ muốn đứng tim. May mà anh không sao. Chẳng phải Chiến Tôn Điện còn có chút hậu sự cần giải quyết sao? Cho nên ta mới đến muộn. Đến là tốt rồi, kiếp này ta không muốn xa cách chàng nữa. Ta đã nói rồi, ta sẽ không rời xa nàng. Ta còn có việc cần xử lý, phải xử lý 3 người này. Không thể nào, điều này không thể nào. Chính tay ta đã lấy mạng Diệp Hiền. Người rốt cuộc là ai? Thất sát đại nhân. Ta lấy mạng chính là thất sát đại nhân. Những thủ đoạn nhỏ của các ngươi, Tôn thượng đã điều tra rõ ràng từ lâu rồi. Vị Chiến Tôn đại nhân mà ngươi lấy mạng hôm đó chẳng qua chỉ là người được chúng ta thế thân, thất sát mà thôi. Thất sát ý đồ mưu quyền soán vị, quấy nhiễu trật tự Chiến Tôn Điện, phá hoại sự yên ổn của quốc gia. Bị các ngươi ngược sát cũng coi như là tội đáng đời. Bây giờ đến lượt các ngươi. Chiến sĩ của Chiến Tôn Điện đâu? Chu Đại, Chu Thiên Tứ 2 người vượt ngục, cấu kết với thất sát, mưu quyền soán vị. Nên xử trí thế nào? Lấy mạng. Trời sinh họa còn tránh được, tự mình gây họa thì không thể sống. Hôm nay ban cho 2 người chịu hình phạt ngàn đao. Lâm Phong, ta cũng đồng ý xử lý. Bây giờ thi hành. Chiến Tôn đại nhân tha mạng, ta đều là bị người khác hãm hại, bị che mờ mắt. Người hãy cho ta thêm một cơ hội, ta nhất định vì Chiến Tôn Điện cúc cung tận tụy, chí tử mới thôi. Tôn thượng không cần loại phản đồ này. Diệp Hiền, ta đem toàn bộ gia sản cho ngươi, tha cho ta một mạng. Sớm biết hôm nay, cớ sao ngày xưa dám sỉ nhục thê tử của ta. Đây chính là kết cục. Vũ San, Vũ San, ta cầu xin ngươi, ngươi tha cho ta đi. Nể tình chúng ta 10 mấy năm tình tỉ muội tốt, chỉ cần ngươi tha cho ta, ta từ nay về sau sẽ không quay lại Vân Thành nữa. Kiếp trước ta cũng nói với ngươi như vậy đấy, nhưng ngươi đã không tha cho ta. Ta cuối cùng đã báo thù, cảm ơn ngươi. Lần này ngươi có còn rời xa ta nữa không? Sẽ không, ta sẽ không bao giờ rời xa ngươi nữa. Diệp Hiền, Vũ San, tin tốt đây. Ra ra, sao ông vào không gõ cửa vậy? Xin lỗi. Tin tốt đây, tin tốt đây. Đường ra chúng ta lần này có thể tham gia thăng cấp trấn quốc thế gia rồi. Người ta đã gửi thiệp mời đến rồi. Thiệp mời? Thật hay giả vậy? Tất nhiên là thật rồi. Trăm họ thế gia đều nhận được thông báo rồi. Diệp Hiền, mau dậy đi. Đi với ta, nhanh lên. Không phải chỉ là đại hội thăng cấp thế gia thôi sao? Có cần phải kích động vậy không? Bớt nói nhảm, mau đi thay đồ. Dù sao cũng là bạn trai ta, sao lại không quan tâm đến sự nghiệp gia tộc ta như vậy? Đó là trấn quốc thế gia đó. Không phải ta không quan tâm, ta chỉ là không quan tâm đến mấy chuyện thế tục, không hứng thú thôi. Người quả nhiên nghe được tiếng lòng của ta, có phải không? Rốt cuộc định giấu ta đến khi nào? Tiếng lòng? Tiếng lòng gì chứ? Các ngươi đang nói gì vậy? Lộn xộn hết cả. Ta vừa mới tỉnh ngủ, nói bậy. Ta cũng không biết Vũ San nói gì. Đúng rồi, Vũ San, ngươi xem thử, đại hội thăng cấp là khi nào? Chúng ta còn phải chuẩn bị trước. Ngươi căn bản không hiểu. Ngươi là chiến tôn, còn ta chỉ là một gia chủ tiểu gia tộc. Nếu đến lúc đó cả thiên hạ đều biết chúng ta kết hôn, sẽ nhìn ta thế nào? Bất quá, nếu có thể tấn thăng thành
Ngũ đại thế gia, ta mới xứng với ngươi. Ai dám nói xấu vợ chiến tôn? Chán sống rồi. Chờ đã. Trên đây viết là chẳng phải là hôm nay sao? Cái gì? Ra ra, ông chuẩn bị xe đi, không kịp nữa rồi, đi nhanh, mau dậy. Chư vị, hôm nay là đại hội thăng cấp thế gia. Người tham gia là Trương Thiên Hào của Trương gia, Phong Thịnh Khải của Phong gia, Phong Thịnh Khải, thiếu chủ Phong gia. Còn có Đường Vũ San của Đường gia. Do Đường gia vô cớ đến muộn vắng mặt, vậy nên hủy bỏ tư cách tham gia của họ. Đường Vũ San của Đường gia đến. Đại hội thăng tiến trấn quốc thế gia. Đường Vũ San của Đường gia bái kiến thủ lĩnh trấn quốc thế gia. Miễn lễ. Tên nhóc ngươi, gặp thủ lĩnh trấn quốc thế gia, tại sao không bái? Ta đâu phải người của Bách gia thế tộc các ngươi, lại chẳng có giao tình gì. Tại sao ta phải bái? Ngươi sống trong thế tục thì phải làm theo quy củ. Được lắm, còn ngông nghênh lắm. Không biết còn tưởng ngươi là quốc chủ điện hạ đấy. Thằng nhóc lanh mồm lanh miệng, dám lấy quốc chủ ra đùa giỡn. Ngươi chán sống sao? Cho dù ta chán sống, ngươi dám động vào ta sao? Thằng nhóc, ngươi ngông cuồng lắm, còn không khai báo gia tộc và danh hiệu của ngươi. Đường gia, Diệp Hiền. Thì ra ngươi chính là Diệp Hiền. Thế nào, coi như nể mặt ta. Mục đích chúng ta đến đây là để tấn thăng thế gia. Đừng lãng phí thời gian dây dưa với Trương gia. Được rồi. Diệp Hiền của Đường gia tham kiến lãnh chúa trấn quốc thế gia. Vậy mới được chứ. Đường Vũ San, đại hội thăng cấp thế gia hôm nay là sự kiện đỉnh cao, ngàn năm có một. Đường gia các ngươi vô cớ đến muộn, có phải nên cho những người ở đây một lời giải thích không? Đó là bởi vì chúng ta mới nhận được thiệp mời, thời gian căn bản là không kịp. Vậy ý cô là trách móc chúng tôi cố tình gửi thiệp mời muộn sao? Vậy có cần chúng tôi dùng Kiệu 8 người khiêng để mời cô đến không? Vũ San không có ý đó, chỉ là nói sự thật thôi. Theo tôi thấy thì đó đều là lời biện minh của cô thôi. Thực tế căn bản là nhà họ Đường các người đã lên mặt, không coi đại diện bách tộc chúng tôi và tứ đại trấn quốc thế gia ra cái gì cả. Được lắm Đường Vũ San, cơ hội khó có được này, cô không những không trân trọng mà còn dám khinh thường bọn ta như vậy. Chẳng qua chỉ là một con nhỏ quê mùa thôi, lại thật sự coi mình là cái thá gì. Cút nhanh về Vân Thành đi. Đại hội hôm nay không chào đón các người. Loại người này trong cuộc cạnh tranh ngũ đại thế gia này, nhà họ Đường này căn bản không có tư cách cạnh tranh. Cút đi. Thế gia thăng cấp dựa vào thực lực, không phải dựa vào các vị ở đây sủa vài tiếng là có thể thăng cấp thành công. Xin lỗi nhé, tôi quên mất, cậu còn không có tư cách thăng cấp. Làm khán giả thì chỉ việc xem thôi, đừng sủa như chó dại. Nhóc con, ở đây có phần mày lên tiếng sao? Sao nào? Nói họ chứ có nói mày đâu. Diệp Hiền, đây không phải Vân Thành của các người, nói sai lời là có thể mất không chỗ chôn đấy. Để tôi mất không chỗ chôn, để xem ngươi có bản lĩnh đó không. Khẩu khí lớn thật đấy. Ngươi biết bọn ta là ai không? Dám ăn nói ngông cuồng như vậy. Ngươi là ai thì liên quan gì đến ta? Thật không biết nhà họ Đường này làm thế nào mà có được tư cách tham gia đại hội thăng cấp, mà lại phát lối như vậy. Khoác lác, thật là không biết điều. Đường Vũ San, cô có tin không? Bất kỳ ai trong số chúng tôi ở đây đều có thể bóp nát nhà họ Đường các người. Diệp Hiền, nói chuyện phải cẩn thận đấy. Thân phận của những người ở đây ai nấy đều thâm sâu khó lường, không phải loại nhà quê như ngươi có thể so sánh được. Cũng như Phong thiếu bên cạnh tôi, cậu ấy là truyền nhân của quốc sư nhất mạch, tài sản trăm tỷ, lại còn có kim bài do quốc chủ ban tặng. Diệt nhà họ Đường các người cũng chỉ là chuyện cậu ấy động môi thôi. Trương thiếu ngài mới đúng, ngài là hậu duệ của thừa tướng, bối cảnh càng thêm thâm sâu khó lường. So với tôi,
thì chỉ có hơn chứ không kém. Đường Vũ San, cho dù cô có tư cách tham gia, nhưng tuổi còn trẻ, phải học cách tiết chế. Bây giờ cúi đầu xin lỗi, tin rằng mọi người vẫn có thể tha thứ cho ngươi. Không sai, xin lỗi. Tất cả im miệng cho ta, bảo bọn ta xin lỗi. Ngươi xứng sao? Chỉ với thân phận nhỏ bé này mà có thể ở giữa bách tộc thế gia, khoác lác như vậy, thật là một đám ếch ngồi đáy giếng. Rác rưởi, hay cho một tên cặn bã. Biết ngươi ở đây nói nhăng nói cuội cái gì không? Đường Vũ San, đây chính là thái độ của đường gia các ngươi sao? Tiêu gia chủ là đám người này ăn nói hàm hồ, sỉ nhục đường gia ta. Ta thấy Diệp Hiền không làm gì sai cả. Được, bao nhiêu người chen lấn xô đẩy cũng không có được tư cách thăng cấp. Đường gia các ngươi lại không biết điều, còn dám làm loạn ở đại sự ngàn năm này. Ta thấy các ngươi là không muốn sống nữa rồi. Nếu đại sự ngàn năm này là do đám rác rưởi bách tộc thế gia các ngươi dùng để tự thổi phồng lẫn nhau, vậy ta thấy thế gia thứ năm này cũng đừng làm nữa. Đồ nhà quê không biết quy củ, mau cút ra ngoài cho ta. Chúng ta không hoan nghênh loại thế gia hạng hai như các ngươi. Vũ San, thấy rõ chưa? Đây chính là cái gọi là thế gia hào môn, chẳng qua chỉ là một lũ ếch ngồi đáy giếng, cố chấp mà thôi. Thăng cấp kiểu này không cần cũng được, chúng ta đi thôi. Nếu mọi người đều không hoan nghênh đường gia ta như vậy, vậy đường gia ta xin dừng tại đây. Chư vị, hữu duyên tái ngộ. Muốn đi không dễ dàng như vậy đâu. Trương Thiên Hào, ngươi muốn làm gì? Nếu các ngươi đến đây gây rối một hồi mà vẫn có thể bình an vô sự rời đi, vậy thì uy nghiêm của bách tộc bọn ta chẳng phải trở thành trò cười sao? Vậy ngươi muốn thế nào? Tuy hôm nay ta và Trương Thiếu cũng là đối thủ cạnh tranh, nhưng ta đồng ý với lời Trương Thiếu nói. Uy nghiêm của bách tộc thế gia không thể xâm phạm. Xâm phạm mất mạng. Trịnh gia Đông Thành ta cũng tán thành với lời Trương Thiếu nói. Nhất định phải cho đường ra một bài học, để bọn họ vì sự ngông cuồng vừa rồi mà trả giá. Lưu gia Tây Hồ ta cũng đồng ý với lời Trương Thiếu nói. Nhất định phải trừng trị đường ra. Một đường ra nhỏ bé gây ra nhiều tai họa như vậy, theo ta thấy chi bằng xóa bỏ thân phận bách tộc của đường ra, giáng xuống làm thường dân, vĩnh viễn không được ngóc đầu lên. Chư vị thấy thế nào? Bọn ta nguyện cùng chu di nhà đường. Các ngươi không có tư cách làm như vậy. Hôm nay chúng ta đến đây là để tham gia đại hội thăng cấp thế gia, không có ý đắc tội với bất kỳ ai. Chính các ngươi khắp nơi gây khó dễ cho nhà đường ta, đó cũng là do các ngươi không giữ quy củ trước. Sai lầm của nhà đường hôm nay, tứ đại thế gia chúng ta đều nhìn thấy rõ. Cho dù ngươi có giảo biện thế nào cũng chẳng có tác dụng gì. Biết điều thì mau giao ra gia chủ lạnh nhà đường, quỳ xuống chịu phạt. Có lẽ còn có thể đổi lại một con đường sống. Tặng các ngươi 4 chữ: mơ tưởng hão huyền. Các ngươi vẫn chưa biết thực lực của tinh anh bách tộc chúng ta đâu. Người đâu? Trấn áp đường ra. Ta Trương Thiên Hào nhà họ Trương, lấy máu làm mực, lập huyết thư. Đường Vũ San, Diệp Hiền nhà họ Đường, khinh thị đại biểu bách tộc đại hạ, coi thường long uy của trấn quốc thế gia, vậy nên phế bỏ vị trí bách tộc, đọa làm thường dân, vĩnh viễn trấn áp. Hay Trương Thiếu quả nhiên bá khí, nhà họ Phong ta tự nhiên không thể kém cạnh. Phong Thịnh Khải nhà họ Phong ký huyết thư, nguyện cùng nhà họ Trương vĩnh viễn trấn áp nhà họ Đường. Chư vị, bách tộc các tỉnh tự cổ chí kim, nhất vinh câu vinh, nhất tổn câu tổn. Hôm nay nhà họ Đường ăn nói ngạo mạn, coi thường chúng ta, chắc chắn phải liên thủ trấn áp, để nhà họ Đường vĩnh viễn không thể ngóc đầu lên được. Trương Thiếu nói đúng, huyết thư này tính thêm ta vào. Nhà họ Đường ngạo mạn vô lễ, làm nhục bách tộc, tính thêm ta vào. Hôm nay định đứng về phía đối lập với bách tộc của thế gia đại hạ sao? Vũ San, đại hội thăng cấp thế gia hôm nay e rằng là một cái bẫy của Trương Thiên Hào. Khó trách
Khó trách thiệp mời của chúng ta lại được gửi đến muộn như vậy, là bọn chúng cố ý gây khó dễ cho chúng ta. Yên tâm đi, binh đến tướng chặn, nước đến vét ngăn, bất kể chúng dùng thủ đoạn gì. Chỉ cần có ta ở đây, không thể nào lai chuyển nhà họ Đường một chút nào. Đường Vũ San, huyết thư trấn áp, bách tộc liên danh. Nhà họ Đường các ngươi e rằng sắp biến mất khỏi hàng ngũ hào môn đại hạ rồi. Đây đều là do các ngươi tự chuốc lấy. Biến mất, ngươi chưa có thực lực đó đâu. Giả vờ giả vịt, ta thấy ngươi căn bản là không hiểu hàm lượng của tờ huyết thư này. Tên này nói không chừng chỉ là một tên thuộc hạ của nhà họ Đường, căn bản không biết nhà họ Đường hiện đang phải đối mặt với nguy cơ gì. Vậy sao? Thế nhưng sao ta lại cảm thấy ta chỉ cần vung tay lên là có thể giải quyết một chuyện nhỏ nhặt này? Ngươi, mặc dù mấy người bọn ta không thể sánh bằng một đầu ngón tay mấy đại thế gia trấn quốc, nhưng chúng tôi cũng có thể đại diện cho cả tòa nhà này, trăm tộc đỉnh cấp của các tỉnh. Nói cách khác, nhà họ Đường các người là đang đối đầu với tất cả chúng tôi, các thế gia đỉnh cấp. E rằng ngay cả điều này ngươi cũng không hiểu sao? Vậy sao? Nhưng mà kiến có nhiều đến đâu cũng không cắn được con cự long. Bay trên trời, đống phế vật chất thành núi cũng chỉ là rác rưởi. Ngươi nói cái gì? Tin hay không, bây giờ ta sẽ lấy mạng ngươi, Phong thiếu. Cần gì phải chấp nhặt với loại hạ đẳng này chứ? Điều chúng ta cần làm bây giờ chính là để bọn họ trơ mắt nhìn nhà họ Đường diệt vong, nếm trải sự tuyệt vọng. Người hãy nhớ kỹ, từ khi bọn ta ký vào huyết thư, khoảnh khắc đó, mối quan hệ của tất cả bọn ta, bối cảnh thế lực đồng loạt ra tay, bắt đầu tiêu diệt nhà họ Đường các ngươi. Đáng tiếc, cái gọi là tất cả quan hệ và bối cảnh của các ngươi cộng lại cũng không thể lay chuyển nhà họ Đường một chút nào. Vậy thì chúng ta cứ chờ xem, không quá 3 ngày, nhà họ Đường nhất định diệt vong. Hai lão già, các ngươi cứ luôn miệng nói đại hội thăng cấp thế gia này là sự kiện ngàn năm có một, lại bị kẻ có tâm quấy rối, làm cho giống như trò trẻ con vậy. Có quản hay không? Người tên hạ nhân của nhà họ Đường này dám nói chuyện với ta như vậy, chán sống sao? Nay đắc tội với đại hạ, đại diện trăm tộc trên dưới, đó là nhà họ Đường các ngươi tự chuốc lấy. Tại sao chúng ta phải quản? Ngươi vừa rồi không phải còn khoác lác khá lắm sao? Hay cho câu tự chuốc lấy? Được, nếu đã như vậy, vậy ta Diệp Hiền hôm nay sẽ thay các ngươi dạy dỗ một phen. Đừng có mặt dày nữa, chỉ bằng ngươi còn kém xa lắm. Có bản lĩnh gì cứ việc thi triển ra, ta sẽ cho ngươi biết thế nào là tuyệt vọng. Nhà họ Đường bây giờ chính là một cục than nóng phỏng tay. Đại hạ ai dám đứng về phía các ngươi, đó chính là tự tìm đường cụt. Bỏ cuộc đi, không ai có thể giúp các ngươi đâu. Vậy các ngươi đánh giá bản thân cao quá rồi đấy. Cái các ngươi gọi là đại diện trăm hào thế gia, bên ngoài trông thì oai phong lẫm liệt, thực chất lại như hổ giấy. Đối phó với các ngươi, ta có cả vạn cách. Không cần 3 ngày, 3 phút, ta muốn tất cả mọi người ở đây đều phá sản, không chừa đường sống. Ta không nghe nhầm chứ? Hắn ta lại nói muốn cho tất cả mọi người ở đây đều phá sản. Thằng nhóc này e là điên rồi sao? Khiến tất cả mọi người phá sản trong 3 phút. Ngươi đừng có nằm mơ giữa ban ngày. Ta thấy cái này của ngươi không phải là kế hoạch, mà là trò hề. Đừng có phí thời gian vào cái tên này nữa. Mau gọi điện cho bệnh viện tâm thần, đem tên thần kinh này đi. Cho dù là trấn quốc thế gia chúng ta liên thủ, muốn một câu nói khiến nhiều người ở đây như vậy phá sản toàn bộ, cũng phải tốn chút thời gian. Chỉ bằng ngươi, thật là si tâm vọng tưởng. Khó trách gần 100 năm nay Đường gia vẫn luôn là nhị lưu gia tộc. Cái tên không biết điều này, cuồng vọng tự đại, hôm nay phải diệt trừ. Đừng vội, 3 phút sắp hết rồi, chúng ta hãy chờ xem. Chư vị, ta thấy vẫn là đừng nên phí thời gian vào tên thần kinh này nữa, cứ trực tiếp lấy mạng hắn là được rồi. Vừa hay để tế huyết thư liên danh bách tộc của ta. Đề nghị này hay đấy. Trấn áp Đường gia, trước tiên bắt đầu từ tên này đi.
Ta xem ai dám. Bây giờ mới nghĩ đến bảo vệ tên này sao? Muộn rồi. Đường ra các ngươi không bao che được đâu. 3 phút đến rồi. Chẳng lẽ tên tiểu tử này thật sự có thể làm được? Tuyệt đối không thể. Đúng là chưa từng nghe thấy bao giờ. Theo ta được biết, người có năng lực này ở Đại Hạ chỉ đếm được trên một bàn tay. Ngươi nói cái gì? Trương gia hiện tại bị cô lập, đang trên bờ vực phá sản rồi. Bọn họ làm sao vậy? Cái gì? Ngươi là nói khách hàng lớn nhất của Phong gia chúng ta muốn đoạn tuyệt quan hệ với chúng ta và vĩnh viễn không hợp tác nữa. Chẳng lẽ đây mới là thực lực chân chính của Chiến Tôn Điện? Chỉ là phần nổi của tảng băng chìm về thực lực chân chính mà thôi. Chẳng lẽ thật sự là hắn làm? Tuyệt đối không thể. Ngươi đã làm thế nào? Chỉ một câu nói đơn giản đã phế bỏ toàn bộ đại biểu bách tộc. Người rốt cuộc là ai? Ta là ai không quan trọng, quan trọng là ta có thực lực này. Vậy dám hỏi các hạ, hôm nay đến đại hội thăng cấp thế gia của ta rốt cuộc là có mục đích gì? Hôm nay ta đến chỉ là muốn xem một đại hội thăng cấp thế gia công bằng, công chính, công khai. Nhưng không ngờ lại bị một lũ cờ hó sủa không ngừng, hướng ta mà nhe nanh múa vuốt. Ngươi, thế nào rồi, Tiêu gia chủ? Đại hội thăng cấp thế gia này có thể chính thức bắt đầu chưa? Đương nhiên có thể. Vậy thì bắt đầu đi. Nhưng Diệp tiên sinh, nếu ngài cũng là đại diện của Đường gia, đại hội thăng cấp này e rằng không cần phải so sánh nữa. Dù sao, những người này đều kém xa ngài. Ta đã nói rồi, ta muốn là sự công bằng. Ta không đại diện cho Đường gia. Các ngươi cứ theo quy tắc của các ngươi mà làm. Thắng thua chúng ta nhận. Được. Vậy kết cục dù thế nào cũng xin Diệp tiên sinh đừng trách chúng ta. Đại hội thăng cấp thế gia chính thức bắt đầu. Mời Trương gia Trương Thiên Hào, Phong gia Phong Thịnh Khải, Đường gia Đường Vũ San đứng giữa hội trường. Điều kiện thăng cấp trấn quốc thế gia đầu tiên chính là so tài sản. Chúng ta đã bí mật điều tra rõ ràng, bây giờ chính thức tuyên bố. Trương gia hiện có tài sản 500 tỷ, doanh nghiệp dưới trướng trải rộng khắp các tỉnh Đại Hạ. Phong gia hiện có tài sản 300 tỷ, kém hơn một bậc. Đường gia chỉ có 100 tỷ. Đường tiểu thư, xem ra cô với chúng ta vẫn còn chút chênh lệch. Cuộc so tài này xem ra Trương thiếu gia đã thắng chắc rồi. Chúc mừng. Nếu không có dị nghị gì khác, vậy ta tuyên bố phần so tài sản Trương gia. Khoan đã, Diệp tiên sinh, chẳng phải lúc nãy ngài nói muốn so tài công bằng công chính sao? Ngài là nhân vật lớn như vậy, sẽ không muốn nuốt lời chứ? Ngươi nghe thấy từ tai nào ta nói nuốt lời? Phải đó, Diệp tiên sinh, việc này không hợp quy củ. Trăm tộc thiên hạ đều đang nhìn đấy. Ta chỉ muốn nói, cái cuộc điều tra của các ngươi có chút không được chặt chẽ. Trăm tộc thế gia này có bất kỳ động tĩnh gì đều không thể thoát khỏi pháp nhãn của trấn quốc thế gia ta. Chỉ chút chuyện nhỏ này chúng ta không đến nỗi không điều tra rõ ràng. Bảng xếp hạng này tuyệt đối chân thực. Diệp tiên sinh cứ việc điều tra. Nhưng theo ta được biết, tài sản của Đường gia hiện tại ít nhất vạn tỷ. Với quy mô và thực lực hiện tại của Đường gia, có thể có tài sản trăm tỷ đã là rất khó khăn rồi. Im miệng. Đến lượt ngươi lên tiếng sao? Ta ở Đường gia lâu như vậy, ta rõ nhất. Ta chẳng phải vì danh tiếng của Diệp tiên sinh mà suy nghĩ sao? Nếu không thì để Đường tiểu thư đưa bằng chứng tài sản vạn tỷ ra đây. Đường gia thật sự có. Khi nào ta có tài sản vạn tỷ trong túi cô đó? Mở ra xem đi. Sức nặng của tấm thẻ đen này chắc hẳn các vị ở đây
đều rõ trong lòng rồi chứ. Đây là thẻ đen tối thượng. Sao Đường gia lại có thẻ đen tối thượng? Nghe nói chỉ người có thân giá vạn tỷ mới có thể sở hữu tấm thẻ đen tối thượng này. Bây giờ tài lực của Đường gia chắc hẳn ở trên các vị rồi chứ. Việc phát hành thẻ đen lớn như vậy, những người như chúng ta sao chẳng có tin tức gì cả. Bởi vì ngươi không đủ tư cách. Phải. Thế nào? Cái thẻ này rốt cuộc là họ Diệp hay là họ Đường? Tổng bộ truyền đến tin tức, cái thẻ này chính là 3 ngày trước phát hành cho Đường gia thẻ đen tối thượng. Thẻ đen tối thượng. Tiêu Vũ, trận tỷ thí này Đường gia thắng rồi chứ? Đường gia có phải là có thể thăng cấp thành trấn quốc thế gia thứ 5 rồi không? Đường tiểu thư quả nhiên tài lực ngút trời. Trận tỷ thí này là thắng rồi. Nhưng thăng cấp trấn quốc thế gia chỉ có tiền vẫn chưa đủ. Ý của Tiêu gia chủ là Diệp tiên sinh không biết, tài lực chỉ là một trong những tiêu chuẩn đánh giá. Quan trọng hơn là truyền thừa và cống hiến. Ví dụ như Tiêu gia ta là hậu duệ của đại tướng bên cạnh, quốc chủ khai quốc đại hạ, ngàn năm truyền thừa. Đối với đại hạ có cống hiến không thể thay thế, cho nên mới ngồi lên vị trí đứng đầu trấn quốc thế gia. Thế gia không có truyền thừa, cho dù có nhiều tiền thì cùng lắm cũng chỉ là một kẻ mới phất, hoàn toàn không xứng với danh hiệu thế gia. Nói như vậy, truyền thừa và cống hiến cũng là một trong những tiêu chuẩn đánh giá tư cách thăng cấp, đúng chứ? Đương nhiên. Hơn nữa là quan trọng nhất, còn quan trọng hơn tài lực nhiều. Chính thức giới thiệu lại, ta là Trương Thiên Hào, thượng kinh Trương gia, là hậu duệ đời thứ 38 của thừa tướng năm xưa. Đúng vậy, truyền thống và cống hiến của Trương thiếu, ngay cả quốc sư nhất mạch Phong gia cũng tự thấy hổ thẹn. Còn Đường gia các ngươi cũng chỉ là nhị lưu gia tộc gần trăm năm, trở lại đây mới dần dần có chút khởi sắc, muốn ngồi vào vị trí thế gia thứ 5, e rằng vẫn chưa đủ tư cách. Thật là ngại quá. Diệp tiên sinh, xem ra ngài phải uổng công vô ích rồi. Điều lệ này không phải là do các vị đặt ra tạm thời đấy chứ? Diệp tiên sinh, đây vốn là quy tắc thăng cấp của thế gia. Ngài không biết cũng là điều bình thường. Chúng tôi tuyệt đối không có ý nhắm vào ngài. Diệp tiên sinh, chúng tôi biết thủ đoạn và bản lĩnh của ngài, nhưng dù ngài có thần thông quảng đại cũng không thể thay đổi sự thật là Đường gia truyền thừa bạc nhược. Đường gia truyền thừa bạc nhược, đó chỉ là do các vị ngu muội vô tri mà thôi. Trong vòng 3 phút hãy mang thánh chỉ đến cho ta. Diệp Hiên, hôm nay đã nể mặt ngươi lắm rồi, cho nên không biết điều. 3 phút còn mang thánh chỉ đến. Ngươi có biết bây giờ những lời ngươi nói đã có ý sỉ nhục quốc chủ không? Chúng ta có thể xử tử ngươi ngay tại chỗ. Ngươi thử động vào ta xem. Được. Người đâu? Bắt Diệp Hiên cho ta. Quốc chủ đặc sứ giá đáo. Đặc sứ đại nhân, ngài sao lại đến đây? Đặc sứ quốc chủ, hôm nay là đại hội thăng cấp của ngũ trấn quốc thế gia, tôi chẳng lẽ không thể thay mặt quốc chủ đến xem sao? Không, Tiêu mỗ không có ý đó. Hôm nay tôi đến là thay mặt quốc chủ tuyên bố 3 đạo thánh chỉ ngự lệnh. 3 đạo thánh chỉ ngự lệnh? Điều này sao có thể? Đặc sứ đại nhân, năm đó Bát Vương tạo phản, quốc chủ cũng chỉ hạ 2 đạo thánh chỉ ngự lệnh để Chiến Tôn đi bình loạn. Ngài nói quốc chủ hạ 3 đạo ngự lệnh, chẳng lẽ là đang giễu cợt tôi? Ngươi đang nghi ngờ ta? Không dám, chỉ là ngài nói có hơi nguy hiểm, tôi có hơi không dám tin. Ngươi có nhận ra thanh kiếm này không? Đây chẳng phải là bảo vật trấn quốc của đại hạ, do nhân hoàng để lại. Thần hiên viên kiếm sao? Chính là thanh hiên viên kiếm này, nó vẫn luôn bị phong ấn, cho nên mới để Đường gia thay mặt bảo quản, để tránh kẻ ra nhòm ngó. Cho nên Đường gia những năm qua vẫn luôn ẩn danh, làm việc khiêm tốn. Hiện giờ Đường gia đã giải được phong ấn của hiên viên kiếm, thần khí trấn quốc tái hiện nhân gian, lại dâng tặng cho hoàng thất đại hạ, công đức vô lượng. Sao có thể như vậy được? Đường gia sao có thể có tầng quan hệ này chứ? Trương thiếu chẳng lẽ cho rằng thanh hiên viên kiếm này là giả?
Quốc chủ ngự lệnh tại đây. Đường ra Đường Vũ San tiến lên nghe lệnh. Đường ra bảo vệ hiên viên kiếm có công. Hôm nay thân phận của Đường ra Thiên Niên Hộ Kiếm có thể công khai. Ta hỏi các ngươi, truyền thừa và cống hiến này cùng với cái trong miệng các ngươi, Đường ra rốt cuộc đã đủ tư cách chưa? Đương nhiên đủ tư cách. Đường ra bảo hộ trấn quốc thần khí gần 1000 năm, phần công lao kế thừa này ngay cả bọn ta cũng tự thấy hổ thẹn. Nếu đã như vậy, bất kể là tài sản tài lực hay là di sản kế thừa, Đường ra đều hơn hai nhà kia. Vậy thì vị trí thế gia thứ 5 này, Đường ra hẳn là ngồi vững rồi chứ? Đương nhiên có thể. Từ hôm nay trở đi, Đường ra chính là trong đại hạ thế gia trấn quốc thứ 5, ngang hàng với bọn ta, cùng nhau quản lý trăm họ thiên hạ. Đường tiểu thư, non cao đường xa, về sau cô nhất định phải cẩn thận hành sự, đừng để ta bắt được điểm yếu gì. Đặc sứ đại nhân, nếu đã như vậy, đại hội thăng cấp hôm nay cũng đến đây là kết thúc. Bọn ta xin phép cáo từ trước. Ai cho các ngươi đi? Quốc chủ ngự lệnh có 3 đạo. Ta vừa rồi chỉ công bố 1 đạo, bây giờ ta sẽ công bố đạo thứ 2. Đặc sứ đại nhân, còn có chuyện gì sao? Tứ đại trấn quốc thế gia, Tiêu gia Tiêu Vũ, Mạnh gia Mạnh Đức Minh, cùng với một trong trăm họ thượng kinh, Trương gia Trương Thiên Hào, bước lên nghe lệnh. Tứ đại trấn quốc thế gia quản lý trăm họ không chu toàn, coi trời bằng vung, kết bè kết phái, khiến trấn quốc thế gia rối ren như nồi cám. Hôm nay liền phế trừ vị trí thế gia, tịch thu gia sản Chu Di tam tộc, đuổi ra khỏi đại hạ. Đặc sứ đại nhân, chuyện này sao có thể như vậy được? Nhất định là có kẻ gian hãm hại bọn ta. Xin quốc chủ minh xét. Hãm hại? Ngươi uy hiếp các gia tộc khác chỉ để bảo vệ con nuôi của ngươi. Chuyện này thật sự không ai biết sao? Ngươi ngậm máu phun người. Đặc sứ đại nhân, ngài đừng nghe hắn ngậm máu phun người. Diệp Hiên, ngươi tính là cái thá gì? Ta thấy ngươi là không muốn sống nữa rồi. Vô lễ. Đứng trước mặt ngươi chính là đánh lui địch 1000 dặm, hộ quốc hữu công, vạn người kính ngưỡng, đứng trên vạn người, Chiến Tôn điện điện chủ. Chiến Tôn đại nhân? Cái gì? Hắn là Chiến Tôn? Vài trò bẩn thỉu mà các ngươi làm, ai nấy cũng đã sớm biết rồi. Ngươi tên rác rưởi này, làm việc ngang ngược, cường hào ác bá, thậm chí còn dám đánh thương Đường gia gia chủ, cướp đoạt Bích Hải Ngọc Long. Các ngươi rốt cuộc là thế gia hay là thổ phỉ? Hắn vậy mà là Chiến Tôn? Đã biết rồi thì còn không mau cút ra ngoài, chờ đợi xử lý. Chiến Tôn đại nhân, cảm tạ ngài vì quốc chủ lôi ra những kẻ bại hoại này. Trách nhiệm của ta, vậy ta liền tuyên bố đạo thứ 3. Thánh chỉ ngự lệnh. Đường tiểu thư, ta xin chúc mừng cô trước. Quốc chủ có lệnh, hôm nay ban thưởng cho Chiến Tôn Diệp Hiền, Đường ra Đường Vũ San, hai người kết làm phu thê, vĩnh kết đồng tâm, bách niên hảo hợp, và sắc phong Đường Vũ San làm thủ lĩnh thế gia, thay thế tứ đại thế gia, quản lý thiên hạ bách tộc. Thế nào, cái đại lễ này đấy, nàng có thích không? Ta đã chuẩn bị rất lâu rồi. Gả cho ta đi. Làm gì thế? Có nhiều người đang nhìn. Mặc kệ đi, nàng là quốc chủ mà, thân sắc. Nếu nàng không đồng ý, chính là kháng chỉ. Ta đồng ý.